Vào ngày đăng ký nguyện vọng xét tuyển vào các trường đại học, cô bé này lại bị bố mẹ ruột của mình nhốt trong phòng không cho đi đăng ký. Bởi lẽ cô muốn học ngành bố mẹ không muốn nên gia đình xảy ra bất đồng. Anh hàng xóm thấy vậy liền mang chìa khóa sang giải cứu cô. Anh hàng xóm nhìn thì ngu ngơ nhưng ai ngờ lại là cao thủ đầu mưng mủ. Ai mà có ngờ trước đây anh đã đánh sẵn một chiếc chìa khóa để tiện vượt rào sang chơi. Bố mẹ không hề hay biết chuyện kinh thiên động địa đang xảy ra trên lầu, vẫn đang mải mê ngồi chọn trường cho con gái. Thế nhưng con gái họ đã sớm cùng anh hàng xóm chạy ra quán net để đăng ký nguyện vọng yêu thích từ bao giờ. Cuối cùng cô bé cũng đã đăng ký được nguyện vọng bản thân yêu thích. Cô bé tinh quái nghịch ngợm không khác gì tiểu quỷ này tên Hùng Kỳ Kỳ. Đã biết bao nhiêu lần mẹ con nhà họ Hùng rượt đuổi nhau khắp nơi. Mỗi lần biến cố ập đến Kỳ Kỳ chỉ biết chạy đi chầu cứu anh bạn thân tên Lê Nhất Hòa. Không biết bao lần Nhất Hòa đã đứng ra cứu Kỳ Kỳ một phen chí mạng. Thời gian cứ thế trôi qua, tiểu quỷ ngày nào giờ đã thành quỷ cái. À không, giờ đây đã thành một cô thiếu nữ. Bây giờ Kỳ Kỳ đã chẳng còn nghịch ngợm như xưa, thay vào đó cô đã chọn cách sống thu mình. 3 tháng trước Kỳ Kỳ đã từng tới tìm Nhất Hòa, thế nhưng Nhất Hòa chỉ gửi cho cô một tin nhắn rồi biến mất. Đúng lúc này điện thoại của Kỳ Kỳ bỗng bị hỏng, bởi không dám đọc tin nhắn đó nên Kỳ Kỳ cũng không thèm sửa điện thoại. Mãi đến tận bây giờ Kỳ Kỳ vẫn không biết Nhất Hòa nhắn cho cô cái gì. Hôm nay trong lúc bàn bạc về dự án sắp tới, thấy đối tác thay đổi kế hoạch nhanh như chảo chớp, Tứ Hỉ liền ngứa gan mà bật lại. Cuộc họp kết thúc trong bầu không khí không được tốt đẹp cho lắm. Tối đó đôi bạn thân lôi kéo nhau đi ăn đi, quên đi chuyện buồn ban ngày. Hai người còn chưa tâm sự được mấy câu, biến cố đã ập tới. Khi nghe tin một đạo diễn gạo cội từ chối đề cử của nhóm Kỳ Kỳ, Tứ Hỉ lập tức nổi nóng. Tứ Hỉ cướp lấy điện thoại nói xa xả như tát nước vào mặt người ta. Thấy vậy Kỳ Kỳ liền lắc đầu ngán ngẩm. Cô chợt cảm thấy bất an khi giữ cô bạn này bên mình. Khéo có phúc thì chẳng được hưởng mà có họa thì lại phải chịu chung. Đúng như những gì Kỳ Kỳ dự đoán, sáng sớm ngày hôm sau Tứ Hỉ đã bị sếp Bạch gọi vào họp riêng. Thế nhưng Tứ Hỉ không những không bị sếp mắng mà còn được sếp tuyên dương. Đã vậy Tứ Hỉ còn được phụ trách nhóm của hai người. Tối đó trong lúc Tứ Hỉ bận tối mắt tối mũi với những dự án mới thì Kỳ Kỳ lại rảnh rỗi ngồi chơi game. Chơi game chán quá Kỳ Kỳ lại đi mua đồ ăn khuya. Đúng lúc này mẹ cô gọi điện tới. Thế nhưng Kỳ Kỳ còn chưa kịp bắt máy mẹ cô đã tắt mấy cái giục. Tới khi gọi lại thì tất cả những gì Kỳ Kỳ nhận được chỉ là những lời nói phũ phàng của mẹ. Đã 3 tháng rồi hai mẹ con cô không nói chuyện với nhau. Đang buồn thối ruột thì gặp phải ông chủ cửa hàng có giao diện không mấy thân thiện. Kỳ Kỳ sợ hãi đánh rơi luôn cả chai nước mới mua. Quả là một buổi tối với quá nhiều điều tồi tệ. Cảm xúc của Kỳ Kỳ bỗng rơi xuống đáy vực. May mà hôm sau lương về mới khiến tâm trạng của Kỳ Kỳ được an ủi phần nào. Thế nhưng công ty lại tính thiếu của cô 150 tệ. Kỳ Kỳ tức cái mình lắm, nhưng cô là một người sống hướng nội luôn an phận thủ thường. Tứ Hỉ thấy vậy liền bĩu môi chê Kỳ Kỳ nhát như thỏ đế. Sau đó Tứ Hỉ liền nhắn tin thắc mắc với sếp làm mẫu cho Kỳ Kỳ. Thế nhưng chính tin nhắn này đã làm lộ chuyện sếp Bạch chăn rau ở bên ngoài. Sau khi trải qua một màn gà bay chó chạy với vợ, sếp Bạch tức giận đuổi việc Tứ Hỉ ngay lập tức. Thế nhưng với một người tự tin như Tứ Hỉ thì việc tìm việc làm mới không phải là vấn đề. Chỉ một tuần sau Tứ Hỉ đã tìm được công việc mới. Trên đường đi phỏng vấn Tứ Hỉ còn tiện đường đi sửa điện thoại giúp Kỳ Kỳ. Lúc này Kỳ Kỳ mới nhận được tin nhắn cuối cùng của Nhất Hòa. Tứ Hỉ động viên cổ vũ Kỳ Kỳ lấy hết can đảm gọi điện cho Nhất Hòa, nhưng anh đã chặn cô tự bao giờ. Bên này Nhất Hòa cũng đang nhìn vật nhớ người. Anh cứ mãi ngồi ngắm nhìn tấm ảnh chụp chung giữa anh và Nhất Hòa mà hoài niệm không thôi. Không liên lạc được với Nhất Hòa, Kỳ Kỳ liền lấy ra chiếc chìa khóa anh đã đưa cô từ nửa năm trước. Kỳ Kỳ một mình tới nhà cũ của anh. Mặc dù người đã rời đi nhưng kỷ niệm và cảm giác thân thuộc vẫn còn đó. Kỳ Kỳ bước về phía chiếc tủ, từ từ thu mình ngồi trong góc. Đây là nơi năm xưa cô vẫn thường ngồi mỗi khi trốn mẹ. Ký ức tuổi thơ bỗng ùa về trong tâm trí khiến Kỳ Kỳ buồn rơi nước mắt. Bỗng tay nắm cửa đột nhiên chuyển động. Cô giật mình nhảy ra bên ngoài. Thế nhưng người xuất hiện không phải Nhất Hòa mà là bà chủ. Ban đầu bà chủ còn tưởng Kỳ Kỳ là kẻ trộm. May mà cô kịp thời lấy ra chìa khóa phòng Nhất Hòa từng đưa cho cô mới không bị gô cổ lên phường. Thấy chiếc chìa khóa bà chủ vô cùng ngạc nhiên. Hợp đồng thuê nhà của Nhất Hòa đã hết thời hạn nên bà đến để lấy lại phòng. Lần này đến lượt Kỳ Kỳ ngạc nhiên tột cùng. Nhất Hòa không hề báo trước cho cô biết chuyện này. Kỳ Kỳ vô cùng buồn, vô cùng tuyệt vọng trước sự dứt khoát của Nhất Hòa. Đang lướt web thì thấy chị gái của Nhất Hòa livestream bán hàng. Kỳ Kỳ lập tức nhắn tin hẹn gặp Nhất Cát. Thế nhưng Nhất Cát không muốn gặp Kỳ Kỳ nên đã chặn hết từ tin nhắn này đến tin nhắn khác. Thấy Kỳ Kỳ dai như đỉa đói, Nhất Cát bực mình tắt luôn livestream. Kỳ Kỳ chán nản thở dài thườn thượt. Những ngày sau đó Kỳ Kỳ quay cuồng trong guồng quay công việc. Thế nhưng tâm trạng không tốt cũng ảnh hưởng đến chất lượng công việc. Một ngày trời âm u, Kỳ Kỳ đã bị sếp Bạch gọi vào phòng họp riêng. Trong bữa tiệc cuối năm của công ty, Kỳ Kỳ đang ngồi uống rượu một mình thì một đồng nghiệp nam đến bắt chuyện. Nhìn người trước mặt cô nhầm tưởng là Nhất Hòa mà suýt trao nhầm một nụ hôn nồng nặc mùi rượu. Qua chán trường, Kỳ Kỳ quyết định ca múa nhạc tí cho xôm. Thế nhưng giọng ca vàng trong làng hát dở của cô đã khiến tất cả đồng nghiệp chỉ biết lặng im đứng nhìn. Nhìn mặt sếp Bạch là biết muốn đuổi Kỳ Kỳ xuống lắm rồi. Dẫu vậy Kỳ Kỳ vẫn muốn nán lại tâm sự đôi lời. Cô chỉ là một người bình thường sống một cuộc đời bình thường. Thế nhưng hôm nay cô muốn thử sức mình một chút. Trước tiên Kỳ Kỳ mắng sếp Bạch là đồ vô ơn. Tứ Hỉ đã cống hiến cho công ty nhiều như thế, vậy mà chỉ vì việc cá nhân sếp đã đuổi cô ấy. Thế nhưng tất cả đều chỉ là suy nghĩ của Kỳ Kỳ mà thôi. Một người nhát gan như cô sao dám bật lại sếp như vậy. Thay vào đó giữa bữa tiệc Kỳ Kỳ nài nỉ sếp tăng lương cho mình. Trong bữa tiệc đó Kỳ Kỳ đã quậy đục nước. Tối đến hai con sâu rượu đón nhau về nhà.
Ai mà có ngờ trên đường về sếp Bạch thật sự đã gửi hồng bao cho Kỳ Kỳ vì sự năng động của cô. Thế nhưng chưa kịp vui mừng thì phòng nhân sự gọi điện thông báo cô đã bị sa thải. Nhân lúc vẫn còn tí men trong người, Kỳ Kỳ tỏ ra chuyên nghiệp yêu cầu phòng nhân sự phải gửi cho mình đầy đủ quyết định sa thải. Cuối cùng Kỳ Kỳ quay sang ôm Tứ Hỷ bật khóc thật to. Lúc này cô chỉ muốn được ở bên gia đình, ở bên Nhất Hòa và chị Nhất Cát mà thôi. Kỳ Kỳ không hiểu vì sao mọi người đồng loạt xa lánh cô như vậy. Lúc này Tứ Hỷ đã say ngoác cần câu đâu còn biết gì. Đang đứng giữa đài phun nước, hai cô gái tiện nước nô đùa cho quên hết sự đời. Ngày hôm sau Tứ Hỷ quyết định tới Bắc Kinh tìm việc. Mặc dù chưa có dự định gì nhưng Kỳ Kỳ quyết bám trụ lại nơi này. Từ trước đến nay cô vẫn luôn tự tin bản thân là một cái cây mọng nước. Cô tự tin bản thân có thể sinh tồn trong mọi điều kiện khắc nghiệt. Ai mà có ngờ những cái cây mọng nước Kỳ Kỳ luôn coi là linh vật của bản thân đều đã ngỏm củ tỏi. Sau khi nghe Tứ Hỷ khuyên nhủ, Kỳ Kỳ quyết định về nhà. Trên đường về xe gặp chút trục trặc, Kỳ Kỳ quyết định không đợi tài xế mà tự mình đi về. Hương đồng gió nội của quê hương khiến cô thư thái hơn nhiều. Cô hồi tưởng lại những năm tháng trước đó, hai gia đình Lê và Hùng là hàng xóm thân thiết với nhau. Không những vậy, mẹ Lê và mẹ Hùng còn phát hiện bản thân mang thai cùng một lúc. Nhất Cát lúc này mới chỉ là một cô bé. Cô không hề chào đón đứa em này. Nhất Cát bày đủ trò để dỗi bố mẹ. Khi Nhất Hòa và Kỳ Kỳ được sinh ra, hai nhà hàng xóm đùa nhau về hai đứa trẻ. Bố Lê còn nhận Kỳ Kỳ làm con gái nuôi. Đến lúc này Nhất Cát vẫn không hề vui mừng khi thấy em. Thậm chí cô còn càng ngày càng ghét hai đứa trẻ suốt ngày oe oe này. Khi Kỳ Kỳ lớn lên một chút, bố Hùng vẫn chẳng chịu tìm kiếm việc làm khiến mẹ Hùng vô cùng ngán ngẩm. Bà khuyên Kỳ Kỳ tốt nhất đừng có học theo bố. Cơ mà bố nào con ấy. Có lẽ bà không lường trước được rằng Kỳ Kỳ sau này sẽ nhiều lần khiến bà thất vọng. Bên này cả gia đình nhà họ Lê đang quây quần bên Nhất Hòa. Điều này khiến Nhất Cát càng ghét người em này. Cô cảm thấy Nhất Hòa đang cướp hết mọi thương yêu của bố mẹ vốn dành cho mình. Nhất Cát lớn lên là một cô bé nổi loạn. Cô và Kỳ Kỳ nói chuyện khá là hợp nhau. Chính vì vậy hai chị em thường xuyên tâm sự. Họ còn có cùng thần tượng âm nhạc. Tuy nhiên Nhất Cát vẫn chỉ cho Kỳ Kỳ gọi mình bằng họ. Một lần Kỳ Kỳ muốn nhờ chị Nhất Cát dạy cho Nhất Hòa một bài học vì cậu dám cười nhạo tên của mình. Chị Nhất Hòa lại muốn cô đổi tên. Và rồi Kỳ Kỳ cũng chọn được một cái tên mới. Nhất Hòa từ nhỏ đã là một cậu bé ham học. Trong mắt cậu thì chị gái mình và con bé nhà bên thật là kỳ dị. Cậu không thể chịu nổi hai con người phiền phức này. Sau đó Nhất Cát chuyển lên thành phố học và không về nữa. Chỉ còn Nhất Hòa và Kỳ Kỳ lớn lên bên nhau. Năm 2010 là khoảng thời gian học cấp 3 của hai đứa. Kỳ Kỳ đăng ký học lớp judo của thầy Ngưu. Cô hay bắt cặp tập luyện với con trai thầy giáo là Ngưu Bôn. Hai người tập luyện thì ít mà làm trò mèo thì nhiều khiến thầy Ngưu ngứa mắt. Thầy để cả lớp dừng lại xem hai người diễn. Lần này Ngưu Bôn rất ăn ý ngã xuống kết hợp với Kỳ Kỳ để đối phó thầy Ngưu. Cơ mà gừng càng già càng cay. Thầy bắt hai người tập thêm 2 tiếng, còn cả lớp thì được đi về. Sau đó Ngưu Bôn bị bố mình giáo huấn trong một trận vì không nghiêm túc. Kỳ Kỳ xoa dịu cậu bạn bằng cách mời Ngưu Bôn đi ăn kem. Khác với Kỳ Kỳ, Nhất Hòa lớn lên trở thành tiểu soái ca được nhiều cô gái ngưỡng mộ. Lúc này cậu đã bắt đầu học đầu tư và thành công. Cậu còn kiếm được tiền để đổi một chiếc xe điện. Trên đường đi đón Kỳ Kỳ, Nhất Hòa gặp bố Hùng. Ông nằng nặc đòi tiểu thiên tài này chọn xổ số giúp mình. Sau một đống hầm bà lằng mà Nhất Hòa phân tích, cuối cùng cậu cũng chọn được số cho bố Hùng. Phân tích thì hợp lý đấy, cơ mà có trúng hay không thì tùy duyên. Hơn nữa Nhất Hòa cũng nói rõ là cậu không biết gì về xổ số cả. Đến nơi thì thấy Kỳ Kỳ đang ăn vặt với Ngưu Bôn. Kỳ Kỳ còn nhờ Nhất Hòa trả tiền kem cho hai người. Cô vốn thích dựa dẫm Nhất Hòa như thế. Nhất Hòa bất bình nhưng nói không lại. Anh lên xe điện phóng thẳng làm Kỳ Kỳ đạp xe theo sau gọi ý ới. Kỳ Kỳ gọi nhiều đến mức Nhất Hòa nhức đầu. Hết cách cậu đành dừng lại. Kỳ Kỳ hỏi Nhất Hòa bí quyết kiếm tiền. Nghe vậy cậu liền nói rằng ghen di truyền cả đấy. Nói vậy thì Kỳ Kỳ cũng phải nín họng. Thôi thì nhà cậu giỏi. Kỳ Kỳ vốn thích xe điện của Nhất Hòa nhưng cậu không cho mượn. Cô liền nhân lúc Nhất Hòa không biết lấy trộm xe điện của cậu để đi thử. Khi đậu xe cô còn cẩn thận vòng liền mấy chiếc khóa vào bánh xe để khỏi mất. Tan học cô gặp Nhất Hòa ngay cổng lớp học. Cậu liền hỏi xem xe mình đâu. Ai ngờ lúc này xe đã bị người ta trộm mất. Hai người đuổi theo kẻ trộm muốn hụt hơi mà đăng xuất luôn. Xe thì 100% là mất. Nhất Hòa liền đòi Kỳ Kỳ đền tiền. Nhưng Kỳ Kỳ làm gì có tiền. Cô đành nói dối rằng do tiết học bị đẩy lên sớm và xe mình bị hỏng nên mới mượn xe Nhất Hòa. Cô rơm rớm nước mắt mong cậu đừng có bắt đền nữa. Đối diện hai dòng nước mắt cá sấu của Kỳ Kỳ, Nhất Hòa cũng đành bó tay. Rồi hai người quốc bộ đi về. Hôm nay Nhất Cát về nhà, cô gặp lại người yêu cũ mà mình không muốn gặp nhất. Đã vậy lại còn bị bố Lê bắt gặp. Ông nói nếu cô không tự xử lý sẽ không cho vào nhà. Hết cách cô đành quay lại thành phố. Bố Lê giấu mẹ Lê về việc đã gặp Nhất Cát. Bên này bố Hùng so số thấy sai liền đến tìm hỏi tội Nhất Hòa. Cậu đã nói trước là cậu không biết về xổ số nhưng bố Hùng cắn mãi không buông. May mà có bố Lê giải vây. Trong bữa ăn thân mật hai gia đình, mẹ Lê hỏi về xe điện. Nhất Hòa đành phải nói dối mình đã để ở trường. Trùng hợp thay Kỳ Kỳ đang giấu xe đạp bị Nhất Hòa nhìn thấy. Nhất Hòa tức giận liền nói ra sự thật rằng chính Kỳ Kỳ đã làm mất xe điện của mình. Bố Hùng đến là cạn lời với tiểu tổ tông nhà mình. Ông đành lấy tiền đền cho bố Lê. Nhưng gia đình Hùng ca có điều kiện nên chỉ toàn đồng lẻ. Ông còn vin vào việc Nhất Hòa khiến ông vụt mất số tiền thưởng lớn để hòa giải với bố Lê. Kỳ Kỳ vừa vào đến nơi thì liền bị giáo huấn một trận vì tội nói dối. Cô hứa sau này sẽ không tái phạm và xin lỗi hai nhà. Quan trọng cô cũng nhận lỗi với Nhất Hòa. Nhất Hòa dùng cơ hội ngàn năm có một lên lớp Kỳ Kỳ. Sau đó hai nhà lại ăn uống vui vẻ.
Ai ngờ chiếc xe Kỳ Kỳ giấu ở cổng lại bị người ta trộm mất. Nhất Hòa cười thầm thôi thì tự làm tự chịu. Mẹ Hùng gặp hiệu trưởng Lộ mới biết được danh tiếng chuyên trốn học của con gái mình. Thầy còn cảnh báo mẹ Hùng về nguy cơ học hành của Hùng Kỳ Kỳ. Mẹ Hùng cũng chỉ chữa cháy vài câu là Kỳ Kỳ biết thổi harmonica, nhưng suy cho cùng thì Kỳ Kỳ cũng chẳng thể đỗ đại học với cái tài năng ấy. Về nhà bà liền nhắc nhở con gái rượu một trận. Bà mong muốn con gái sẽ trở thành một thiếu nữ tài giỏi mềm mại thanh nhã, mà con gái bà cứ như tiểu quỷ vậy, hại bà lo lắng mãi. Đó cũng chính là lý do bà quyết định cho Kỳ Kỳ đi học judo. Chuyển cảnh đến khi hai đứa trẻ đã lớn. Lúc này Nhất Hòa bắt Kỳ Kỳ đèo mình vì cô đã làm mất xe cậu. Hai người vừa đi vừa trò chuyện, nhưng hai cái mỏ hỗn ở cạnh nhau mới chút xíu là lại cãi cọ. Về đến cửa nhà, cả hai gặp chị Nhất Cát đang tranh cãi với bạn trai. Cha Nam muốn Nhất Cát về Thượng Hải tiếp tục kiếm tiền cho anh ta. Bây giờ nếu Nhất Cát đổi ý thì anh ta sẽ phải đền bù một số tiền lớn. Thế nhưng Nhất Cát nhất quyết đuổi người bạn trai về. Xử lý xong tên bám đuôi, ba chị em lâu ngày gặp bắt đầu trò chuyện. Kỳ Kỳ thấy chị Nhất Cát thì mừng húm, rồi cả ba rủ nhau đi ăn. Nhất Cát ăn uống vô cùng nghiêm khắc khiến Kỳ Kỳ khó hiểu. Kỳ Kỳ hỏi han Nhất Cát về cuộc sống trên thành phố thì bị Nhất Cát chê trẻ con đừng lo chuyện người lớn. Nhất Cát hỏi thăm chuyện học hành của hai đứa. Nhắc đến chuyện này, Nhất Hòa và Kỳ Kỳ lại quay ra chí chóe. Nhất Hòa có vẻ xem thường người học trường cấp 3 số 6 như Kỳ Kỳ, nhưng mà cậu lại quên mất bà Trần nhà cậu cũng tốt nghiệp từ trường cấp 3 số 6. Thế nên Nhất Hòa lại bị chị gái sờ gáy. Sau đó cả ba tiếp tục ăn uống. Kỳ Kỳ và Nhất Cát cứ đem những chuyện xấu hổ hồi bé để trêu Nhất Hòa, khiến cậu bực mình bỏ về ngang. Hôm sau Kỳ Kỳ gặp Nhất Hòa đang chơi bóng rổ. Cậu hẹn Kỳ Kỳ đúng 45 phút nữa sẽ về, và nếu Kỳ Kỳ mà lề mề thì cậu sẽ không đợi. Đồng hồ vừa kêu, Nhất Hòa liền bỏ trận bóng rồi quay lưng đi. Đúng là bố nào con ấy. Còn nhớ sáng hôm trước bố Lê nhận chở hai đứa đi học, nhưng mà Kỳ Kỳ còn luyến tiếc bữa sáng nên chậm trễ vài giây. Quay lại thực tại, Nhất Hòa quay lại đưa cho Kỳ Kỳ chai nước cậu vừa mua rồi hai người cùng về. Nhất Hòa đã mua được chiếc xe điện mới. Thấy Nhất Hòa có xe mới, Kỳ Kỳ lại muốn cậu ngày mai tiếp tục đưa đón cô đến lớp judo. Nhất Hòa khuyên cô nên chú ý học hành chăm chỉ, nhưng cô thì lại muốn vui vẻ để có nhiều kỷ niệm học sinh hơn là vùi mặt vào sách vở như Nhất Hòa. Nói không lại nên Nhất Hòa dừng xe thả Kỳ Kỳ đi bộ. Nhất Hòa về đến nhà liền được Nhất Cát nói cho biết trường Kỳ Kỳ đang học sắp biến thành trung cấp nghề. Cậu biết vậy thì liền lo lắng. Bên này Kỳ Kỳ còn mải trùng chăn đọc truyện tranh. Đột nhiên cái chân bị giật mất. Kỳ Kỳ tưởng đó là mẹ liền luôn miệng nhận sai. Ai ngờ lại là tên mặt trắng Nhất Hòa trèo ban công sang. Nhất Hòa sang đây để dạy học cho Kỳ Kỳ vì lo lắng cho thành tích học tập của cô. Kỳ Kỳ nhân cơ hội này liền nhờ Nhất Hòa làm nốt đống bài tập còn lại. Con người không có chí tiến thủ như Kỳ Kỳ khiến Nhất Hòa phát bực. Cậu muốn thông báo cho Kỳ Kỳ biết tin trường cấp 3 số 6 sắp thay chế độ nhưng lại thôi. Ai ngờ hôm sau Kỳ Kỳ còn nhờ Nhất Hòa làm hộ bài tập về nhà cho cả nhóm judo. Nhất Hòa tức giận lỡ lời khiến Kỳ Kỳ cho rằng cậu khinh thường nhóm bạn của mình. Cô còn ném quả bóng rổ vào đầu Nhất Hòa. Tôi đến thấy mặt Nhất Hòa bí xị, mẹ Lê liền hỏi thăm thì biết chuyện. Mẹ Lê khuyên Nhất Hòa không nên có thành kiến với người khác. Nhất Hòa dù không muốn cũng phải xin lỗi Kỳ Kỳ. Nhất Cát còn hăng hái bày chiêu cho em trai. Tối đó Nhất Hòa dán giấy hẹn gặp Kỳ Kỳ. Hôm sau tại điểm gặp, Nhất Hòa xin lỗi và khuyên Kỳ Kỳ học hành chăm chỉ. Kỳ Kỳ thì vẫn giận lắm. Nhất Hòa liền cài một bông hoa lên đầu cô. Cơ mà cài mạnh quá khiến cô đau rớt nước mắt. Kỳ Kỳ ra bờ hồ nhìn xuống xem thử thì Nhất Hòa ở đằng sau đặt tay lên vai cô định tặng quà. Nào ngờ Kỳ Kỳ tưởng nhầm Nhất Hòa định chơi xỏ. Thế là cô vận dụng hết khả năng võ nghệ của mình, vật con NG ta rơi thẳng xuống sông. Nhưng Kỳ Kỳ học hành võ nghệ không đến nơi đến chốn. Nhất Hòa thì không vật được, nhưng bất cẩn thế nào du luôn cả bạn xuống hồ. Nhất Hòa tức giận nói ra tin trường Kỳ Kỳ sắp đổi chế độ. Ai ngờ Kỳ Kỳ còn chả hiểu trung cấp nghề là cái gì. Nhất Hòa về nhà cứ nghĩ là Nhất Cát bày trò còn gây sự với chị. Tại lớp học judo, thầy Ngưu thông báo sắp tới có giải đấu nhưng học sinh chẳng mấy tích cực. Đã thế ông sẽ cho tham gia hết. Lúc này Kỳ Kỳ giơ tay xin rút vì những lý do cũ đến nỗi thầy còn thục nằm lòng. Cuối cùng cả lớp vẫn phải tập luyện, riêng Kỳ Kỳ phải tập thêm 4 tiếng. Tan tập Kỳ Kỳ tập tễnh đi về. Cô tập đến nỗi bị chấn thương. Vừa lúc đó Nhất Hòa đi qua nhưng cậu còn giận nên không cho cô đi nhờ. Sau đó Nhất Hòa đến quán của bố Hùng. Thấy bố Hùng niềm nở tiếp đón Nhất Hòa, bèn nói cho ông biết trường Kỳ Kỳ sắp thành trường nghề. Nhất Hòa gợi ý cho Kỳ Kỳ tham gia vài kỳ thi để chuyển trường. Thế nhưng bố Hùng lại không có vẻ gì là lo lắng. Với ông thì Kỳ Kỳ sống thoải mái là quan trọng nhất. Nhưng dù sao ông cũng rất cảm ơn Nhất Hòa đã quan tâm Kỳ Kỳ. Ông không khỏi cảm thán nhà họ Lê có cậu con trai này thật là diễm phúc. Lúc này Kỳ Kỳ còn đang vui vẻ ăn kem. Hai tay hai thìa cô oanh tạc cả bàn kem. Vừa lúc này gặp bố Lê và Nhất Cát ở đây. Nhất Cát ân cần mua quà để nịnh nọt bố đầu tư cho mình. Cô muốn làm nhãn hiệu mỹ phẩm của riêng mình. Cô còn khoe lượng người ủng hộ mình và cất công thuê người diễn cho bố xem để lấy lòng tin của bố. Với con mắt lõi đời thì bố Lê biết cả, nhưng ông cũng không làm Nhất Cát thất vọng. Kỳ Kỳ lên bắt thóp Nhất Cát với ý định dùng tin này để trao đổi với cô, nhưng Nhất Cát cũng không có sợ. Hai người trò chuyện về tương lai xa vời. Bên này bố Hùng lỡ lời nói cho mẹ Hùng biết chuyện cấp 3 số 6. Mẹ Hùng lo lắng liền gọi điện xác nhận. Sau đó bà quyết định để Kỳ Kỳ chuyển trường. Hai nhà lại tổ chức ăn uống. Hóa ra là muốn thông báo chuyện chuyển trường cho Kỳ Kỳ và cho Kỳ Kỳ tham gia đấu judo. Mọi người cùng cổ vũ Kỳ Kỳ, cơ mà Kỳ Kỳ thì lại không muốn tham gia. Mẹ Hùng liền dùng bạo lực động viên cô thi để lấy cơ hội chuyển trường. Để chuẩn bị cho cuộc thi, Kỳ Kỳ chăm chỉ đến phòng tập.
Hóa ra là mẹ xin cho cô thi chứ không phải thầy Ngưu muốn cho cô đi thi. Thầy Ngưu khuyên cô đừng làm cho cả lớp mất mặt. Vậy là cô quyết định chống đối giảm cân để không phải thi nữa. Nhất Cát biết chuyện liền đem kể cho Nhất Hòa nhưng cậu không tin. Nhất Cát đành phải kể cậu nghe những gì cô chứng kiến. Nhất Cát còn nói Nhất Hòa nhất định phải nghĩ cách. Đến ngày thi Nhất Hòa đến hội quán Kỳ Kỳ thi để chăm sóc cho cô. Nhất Hòa đem cho Kỳ Kỳ nhiều đồ ăn ngon mà cô không muốn ăn. Hóa ra chuyện cô nhịn ăn là có thật. Cô khoe mình đã tìm được mục tiêu cuộc đời, cứ là chính mình làm nghề gì thì không quan trọng. Nhất Hòa cũng thật hết cách với tiểu tổ tông này. Kỳ Kỳ vẫn luôn thắc mắc vì sao đang yên đang lành Nhất Cát lại về quê. Hóa ra cô sống trên thành phố cũng không dễ dàng, làm hết nghề này đến nghề khác để nuôi bạn trai. Cuối cùng Nhất Cát cũng kiệt sức mà quyết định chia tay rồi về quê. Lúc này Kỳ Kỳ mới thấy cuộc sống quả thật rất khó khăn. Nhất Hòa cũng nói làm gì có chuyện chỉ nằm cả đời để chờ sung dụng chứ. Nhất Hòa động viên Kỳ Kỳ nên cố gắng để bảo vệ tương lai của bản thân. Cậu cũng ở bên cổ vũ Kỳ Kỳ hết mình. Kỳ Kỳ cũng hạ quyết tâm tham gia trận đấu. Cô lao vào bồi bổ và tập luyện, cứ tưởng sẽ được thi đấu ở hạng mục 45 cân. Ai ngờ do ít thí sinh quá nên tất cả hạng mục ghép vào thi chung. Vậy là Kỳ Kỳ sẽ phải đối đầu với những đối thủ có khi còn gấp đôi mình. Đến ngày thi đấu Kỳ Kỳ thua ở vòng đầu, nhưng sau khi có hai chị em nhà Nhất Cát đến cổ vũ Kỳ Kỳ lập tức vực dậy. Những lần sau cô liên tiếp giành chiến thắng được vào chung kết. Cơ mà đối thủ ở vòng cuối cũng là chị gái cao to nhất. Xem những trận đấu của chị gái khiến Kỳ Kỳ muốn bỏ ngang. Tối về cô tính nhắn tin rút lui với thầy nhưng sợ bị mọi người khinh thường nên thôi. Nghe tin Kỳ Kỳ vào chung kết bố mẹ liền đến thăm cô. Cả gia đình vui mừng lắm còn Kỳ Kỳ thì lại lo sợ trận đấu sắp tới. Cô liền trốn hai sếp ở nhà đi ăn với bố con thầy Ngưu. Đến ngày thi đấu dù đã được thầy động viên nhưng thấy đối thủ lừa một cái Kỳ Kỳ lại nhũn như con chi chi. Ngày hôm đó đại gia đình Kỳ Kỳ đều đến sân đấu. Tưởng được cổ vũ ai ngờ mọi người lại quay ra tung hô đối thủ của cô. Không chỉ Kỳ Kỳ nghệt mặt ra mà đối thủ của cô cũng ngơ luôn. Bắt đầu trận đấu cũng thật khó khăn. Thực lực hai bên chênh lệch nhiều quá khiến Kỳ Kỳ đuối sức. Nhưng bên tai đều là tiếng người nhà hò hét cho đối thủ làm Kỳ Kỳ hăng máu. Cô phát tiết hết sức mạnh vào đối thủ. Cuối cùng cũng vật ngã được người ta. Nhưng đối thủ của cô chơi xấu liền cắn chân cô. Kỳ Kỳ tính cắn lại nhưng mà sợ phạm luật nên đành cắn răng mà chịu. Tiếng trọng tài vừa hô Kỳ Kỳ như được giải thoát. Cũng vì đối thủ chơi xấu nên Kỳ Kỳ được xử thắng. Cả nhà vui mừng lắm. May mà nhờ kế khích tướng của Nhất Hòa mới khiến Kỳ Kỳ vực dậy được như vậy. Hai gia đình lại tụ tập ăn uống để chúc mừng thành tích của Kỳ Kỳ. Đang ăn thì Nhất Cát lướt được tin giải thi của Kỳ Kỳ chỉ là một cuộc thi nhỏ lẻ. Kết quả của nó khiến mọi người tranh cãi. Nhất Cát khều Nhất Hòa. Tình hình có khi Kỳ Kỳ sẽ không thể dựa vào chức vô địch mà chuyển trường. Hai người tính từ từ rồi nói cho Kỳ Kỳ để cô vui mừng cho đã. Ai ngờ Kỳ Kỳ đứng sau nghe hết từ bao giờ. Cô ấm ức vô cùng vì cố gắng bao lâu nay đều bị đổ bể. Không chỉ Kỳ Kỳ mà mẹ Hùng cũng bực mình. Bà đã tiêu tốn bao nhiêu công sức tiền tài thế mà bây giờ lại sôi hỏng bỏng không. Bố Hùng khuyên mẹ mấy câu đều bị mẹ gạt đi. Mẹ Hùng nhất quyết phải để Kỳ Kỳ chuyển được trường. Thế là bà liền đến nhờ Nhất Hòa để gồng gánh đứa con gái bé nhỏ. Trên đường đi học Kỳ Kỳ và Nhất Hòa đang bàn tán về trường cấp 3 số 1. Cuối cùng Kỳ Kỳ cũng được chuyển tới đây. Ai ngờ ở đây cô lại học chung lớp với cô béo là đối thủ thi đấu judo với mình. Tuy ngại ngùng nhưng may có bạn Dương Dương nên chẳng mấy chốc cả ba người liền thân thiết. Ba người đang đi dạo qua sân bóng rổ thì gặp Nhất Hòa. Cô béo liền nhận ra người đã cổ vũ cho mình trong trận đấu với Kỳ Kỳ. Cô liền quay sang hỏi rõ mọi chuyện còn Kỳ Kỳ thì chỉ biết cười trừ. Vừa hay lúc này bóng rổ bay tới hướng Kỳ Kỳ. Cô thuận tay gạt sang một bên. Ai ngờ chúng ngay Hùng Dịch đang đứng bên cạnh làm cậu ta bất tỉnh nhân sự. Cuối cùng không chỉ phải đưa người ta đi bó bột mà còn phải trả viện phí. Kỳ Kỳ lại lươn lẹo vay tiền Nhất Hòa để trả vì cô làm gì có nhiều tiền như thế. Chỗ tiền thừa thì cô rủ mấy người bạn mới quen đi ăn. Hóa ra cô béo và Kỳ Kỳ lại hợp nhau vô cùng. Một màn ăn uống này lại bị Nhất Hòa bắt gặp. Tối đó Nhất Hòa tìm Kỳ Kỳ nói lý lẽ cô liền trốn. Cơ mà trốn ngày nay không trốn được ngày mai. Hôm sau cả nhóm đang ngồi trong thư viện thì Nhất Hòa tìm tới đòi tiền. Kỳ Kỳ nhanh chân chạy mất để cô béo lại chặn Nhất Hòa. Không bắt đền được Kỳ Kỳ thì cậu liền đến nhà cài giấy nợ. Ai ngờ lại bị mẹ Hùng bắt gặp. Ban đầu bà còn tưởng Nhất Hòa gửi thư tình cho con gái mình. Ai ngờ là Kỳ Kỳ nợ tiền để Nhất Hòa đến tận nơi đòi. Kỳ Kỳ còn đang vui vẻ chạy nhảy thì Nhất Hòa liền nham hiểm đi tới. Cậu nhẹ nhàng chuyển lời của mẹ Hùng nhắc con gái hôm nay nhớ về sớm rồi đi mất. Kỳ Kỳ thấy bất an liền ra quán ngồi đến tối mới về nhà. Vừa vào đến cửa đã gặp mẹ, tưởng sẽ bị mẹ đánh cho một trận nhưng không. Cô chỉ bị bắt đọc thuộc nội quy học sinh. Kỳ Kỳ biết ngay lại là do Nhất Hòa bày trò mà. Hai nhà lại tổ chức tụ tập. Nhân cơ hội này Nhất Hòa bèn khích tướng để Kỳ Kỳ đứng lên đọc hết bảng nội quy. Kỳ Kỳ hùng hổ đứng dậy đọc luôn. Cơ mà đầu xuôi chứ đuôi thì không lọt. Càng đọc càng sai. Lòi đuôi chuột học không đến nơi đến chốn. Kỳ Kỳ lại bị mẹ giáo huấn một trận. Để tránh Nhất Hòa lại bày trò trả thù cô đành phải vét hết vốn liếng trả tiền cho cậu. Hôm sau lớp Kỳ Kỳ có học sinh mới chuyển đến. Hóa ra đó là Hùng Dịch người bị Kỳ Kỳ gạt bóng vào đầu. Không những vậy cậu ta còn ngồi cạnh Kỳ Kỳ nữa chứ. Hùng Dịch đương nhiên nhận ra người đã hãm hại mình. Tan học Nhất Hòa đến đón Kỳ Kỳ. Hùng Dịch lúc này mới biết tình địch của mình lại liên quan tới cô bạn cùng bàn. Cậu quyết định sẽ tiếp cận cô bạn cùng bàn của mình. Hùng Dịch bèn theo đuổi Kỳ Kỳ chỉ cho cô học. Nhất Hòa vừa hay nhìn thấy thì chụp ảnh lại. Cậu còn lừa Kỳ Kỳ một vố khiến cô chạy từ quán về đến trường mà vẫn không kịp.
Kỳ Kỳ liền tặng Nhất Hòa cái bánh mì đang ăn dở để cậu nín cái giọng hạch sách lại. Từ hôm đó Kỳ Kỳ rất hay gặp Hùng Dịch, đi học ở quán gần trường mà cũng bắt gặp. Cô còn được Hùng Dịch mời một cốc cà phê. Chẳng những thế, sáng hôm sau Kỳ Kỳ và Nhất Hòa chuẩn bị đi học thì gặp ngay tên mặt trắng Hùng Dịch đứng ở cửa. Nói là đợi Kỳ Kỳ, thế mà Hùng Dịch cứ bám theo Nhất Hòa, rồi cả hai cứ thế bỏ lại Kỳ Kỳ mà lượn mất. Hóa ra Hùng Dịch đã coi Nhất Hòa là kỳ phùng địch thủ từ khi còn nhỏ. Bắt đầu từ lần Nhất Hòa cướp mất vị trí thứ nhất của Hùng Dịch trong cuộc thi Olympic, Hùng Dịch bám dai như đỉa suốt một tuần khiến Nhất Hòa phát cáu. Trong trận đấu bóng rổ, Hùng Dịch cố tình muốn lấy hết hào quang của Nhất Hòa, nhưng mà Nhất Hòa chơi bóng rổ cũng rất giỏi, trình độ của cậu còn hơn Hùng Dịch rất nhiều. Cuối trận đội của Nhất Hòa thắng, Hùng Dịch được mọi người trong đội tung hô, còn Nhất Hòa thì chỉ đứng một mình. Hóa ra cậu cố tình nhường Hùng Dịch để tên này không bám theo cậu nữa, nhưng mà Hùng Dịch nhất quyết không chịu tha cho Nhất Hòa, cứ nhảy qua nhảy lại. Nhất Hòa liền lôi cậu ta ra một góc nói chuyện. Biết được Hùng Dịch đến đây vì cậu ta tiếp cận Kỳ Kỳ cũng vì Nhất Hòa mà thôi. Kỳ Kỳ từ khi có bạn cùng bàn chống lưng thì lên mặt với Nhất Hòa hẳn. Hùng Dịch quyết không tha cho Nhất Hòa. Cậu ta đến nhà Kỳ Kỳ mở tiệc, sợ chưa đủ ồn còn vác hẳn cái loa ra bật nhạc ầm ĩ để lôi bằng được Nhất Hòa đang học bài ra ngoài. Kỳ Kỳ còn tạo bất ngờ cho Hùng Dịch. Cô tặng cậu ta một chiếc bánh sinh nhật. Đã lâu Hùng Dịch chưa có cảm giác ấm áp như thế này khiến cậu thấy rất hạnh phúc. Cuối cùng Nhất Hòa chịu không nổi đành phải ra mắng vốn mấy câu. Lúc này Nhất Cát vừa về đến nhà, cả bọn lăng xăng xuống bê đồ giúp, nhưng Nhất Hòa nhất quyết không cho Hùng Dịch cơ hội bước chân vào nhà mình. Kỳ Kỳ và Hùng Dịch thân thiết với nhau khiến Nhất Hòa không thoải mái. Quan trọng hơn, hai con người này rất phiền. Thế là cậu liền lên kế hoạch phản công. Cậu sang nhà mách bố mẹ Hùng rằng Kỳ Kỳ có khả năng đang yêu sớm với Hùng Dịch. Kết quả là từ hôm đó Kỳ Kỳ bị bố đưa đi học, vừa đi vừa bị bố nhắc nhở khiến Kỳ Kỳ quay sang lườm huýt Nhất Hòa. Tối đó hai nhà lại tổ chức ăn uống. Nhất Hòa mừng vì sắp loại được Hùng Dịch ra khỏi cuộc sống của mình và Kỳ Kỳ nên còn chu đáo chạy đi mua trà sữa. Ai ngờ vừa quay về liền gặp tình địch được mời đến ăn cơm. Thì ra Hùng Dịch đã làm thân được với bố Hùng và được ông nhận là nhị đệ tử sau đại đệ tử Nhất Hòa. Hùng Dịch chỉ pha trò vài động tác liền khiến hai ông bố hưởng ứng theo. Hùng Dịch cũng khéo léo giải thích về quan hệ của mình với Kỳ Kỳ nên bố Hùng không còn ác cảm với cậu. Duy chỉ có mẹ Hùng vẫn còn không ưng lắm. Cơ mà Hùng Dịch nhanh mồm nhanh miệng cũng nhanh chóng lấy được tình cảm của mẹ Hùng. Cậu nhanh nhảu giúp mẹ Hùng làm việc. Không chỉ vậy, Hùng Dịch còn cùng bố Lê và bố Hùng chơi cờ. Tất cả mọi việc đang diễn ra khiến Nhất Hòa tràn đầy cảm giác nguy hiểm. Một hôm trời mưa bão, Hùng Dịch không thể về nhà đành tá túc ở nhà họ Lê. Dù Nhất Hòa rất không đồng ý nhưng cũng chẳng thể cãi lời cả nhà được. Thế là hai người đành chia đôi giường mà ngủ. Nhất Hòa bức xúc không ngủ được liền lôi Hùng Dịch dậy. Nhất Hòa hỏi sao Hùng Dịch cứ mãi không buông tha cho mình. Hùng Dịch như cũ nói cậu ta sẽ bám theo đến khi nào biết được bí mật học hành của Nhất Hòa mới thôi. Không thèm chấp, Nhất Hòa bèn xuống đất nằm. Nửa đêm Hùng Dịch dậy rón rén lục lọi rồi chụp lại kế hoạch học tập của Nhất Hòa. Nhất Hòa tuy thấy cũng để mặc cậu ta muốn làm gì thì làm. Cuối năm lớp 11, Kỳ Kỳ đang mải quấn chăn đọc truyện thì được bố báo tin Nhất Hòa học nhảy lớp. Vậy là năm nay cậu sẽ thi đại học luôn. Kỳ Kỳ đem chuyện này nói với Hùng Dịch. Cậu ta liền chạy ngay đi chất vấn Nhất Hòa. Lúc này thì xe nhà Hùng Dịch tới khiến cậu khó hiểu. Hóa ra là người của bố cậu đến bắt cậu chuyển ra nước ngoài sống cùng ông và học tập ở đó. Hùng Dịch nhất quyết không chịu chạy vào cố thủ trong nhà. Nhất Hòa thì mừng lắm vì sắp tống cổ được tên này đi nhưng bị nhốt ở ngoài nên cũng đành bất lực. Tối đó mọi người xúm lại an ủi Hùng Dịch. Hóa ra tuổi thơ của Hùng Dịch cũng rất thiếu thốn tình thương. Mẹ cậu mất sớm còn bố cậu chỉ mải mê kiếm tiền. Cậu là được bảo mẫu nuôi lớn, không có gặp mặt thường xuyên khiến hai cha con xa cách. Chỉ khi nào có việc thì bố mới gọi về cho cậu. Câu chuyện cũng chỉ toàn những câu ra lệnh. Qua một lần bị Nhất Hòa đánh bại khiến Hùng Dịch tò mò con người này có cuộc sống thế nào. Đến khi gặp được gia đình nhà họ Lê thì mới biết Nhất Hòa có một gia đình rất tốt. Hùng Dịch vô cùng ngưỡng mộ. Hùng Dịch cũng muốn ở lại để được hưởng không khí gia đình này. Sau đó Hùng Dịch nghe lời khuyên của mọi người gọi cho bố. Nhưng mà bố Hùng Dịch vẫn chỉ muốn làm theo ý mình khiến Hùng Dịch tổn thương bật khóc. Phụ huynh hai gia đình Lê Hùng liền bắt máy thay Hùng Dịch. Cùng là phụ huynh họ có đôi lời khuyên cho bố Hùng Dịch. Bên này người trẻ cũng xúm lại khuyên bảo Hùng Dịch. Sau đó hai bố con quyết định làm hòa. Hùng Dịch cũng chịu ra nước ngoài ở với bố. Hùng Dịch đi rồi thì người vui nhất là Nhất Hòa. Khi về phòng, Nhất Hòa thu dọn những tàn tích Hùng Dịch để lại. Cậu chợt nhận ra tên này cũng không khó ưa lắm. Vậy là Kỳ Kỳ lại ngồi một mình không còn ai ở bên chống lưng. Trong giờ học cô bị bắt quả tang ăn vụng trong lớp. Cô giáo liền giao cô cho lớp trưởng Văn Tử kèm cặp. Nhưng Văn Tử không mấy chào đón Kỳ Kỳ. Một lần vì Văn Tử nêu xấu bài kiểm tra của Kỳ Kỳ trước lớp mà cô tức quá ném viên phấn vào đầu Văn Tử. Chuyện bé xé ra to, mẹ Hùng bị mời lên gặp cô giáo, đồng thời cũng biết luôn kết quả kiểm tra của con mình. Về nhà mẹ Hùng không nói gì khiến Kỳ Kỳ lo lắng. Cô cứ tưởng mẹ sẽ đánh cô một trận. Ai ngờ mẹ Hùng tức quá ngất xỉu luôn khiến cả nhà rối hết cả lên. Cũng vì chuyện này mà lần đầu tiên bố nặng lời với Kỳ Kỳ. Cô tủi thân sang nhà Nhất Hòa lánh nạn. Cậu biết chuyện liền khuyên cô nên tự kiểm điểm bản thân. Cô cũng đã rất hối hận nhưng không đủ can đảm nên đành qua đêm ở nhà Nhất Hòa. Sáng hôm sau cô mới dám mò về nhà. Lúc này mẹ Lê đang chăm sóc mẹ Hùng. Mẹ Hùng kể lại bao nhiêu khó khăn từ lúc mang thai đến lúc nuôi dạy Kỳ Kỳ. Bà nuôi cô lớn lên cùng bao mong ước, nhưng càng hy vọng bao nhiêu thì lại càng thất vọng bấy nhiêu. Kỳ Kỳ đứng ngoài đã nghe thấy hết. Cô không muốn làm mẹ thất vọng nữa. Cô quyết tâm làm mẹ vui lên.
Tối đó Kỳ Kỳ sang nhờ Nhất Hòa giúp đỡ nhưng bị từ chối. Cuối cùng phải có sự can thiệp của mẹ Lê Nhất Hòa mới đồng ý dạy cô. Nhờ Nhất Hòa chỉ điểm và Kỳ Kỳ dồn tâm sức học hành chăm chỉ. Bài tiếng Anh tiếp theo cô thành công được hơn 100 điểm. Kỳ Kỳ vui mừng chạy về nhà khoe mẹ, nhưng trên đường đi Kỳ Kỳ lỡ để bài kiểm tra bị gió cuốn bay, khi về lại bị mẹ đánh cho một trận. Đúng là sôi hỏng bỏng không. Nhất Hòa đạt được thành tích cao trong kỳ thi đại học khiến cả hai nhà rất vui mừng. Một ngày Kỳ Kỳ sang nhà Nhất Hòa do có hẹn với chị Nhất Cát. Ai ngờ bắt gặp Nhất Hòa vừa tắm xong, mắt nhìn mũi Kỳ Kỳ chui tọt vào phòng Nhất Cát. Thấy đồ trang điểm của chị Nhất Cát đẹp quá cô liền dùng thử, nhưng vì không có kinh nghiệm trang điểm nên cô trông chẳng khác gì một chú hề. Nghịch thế nào cô lại ngủ quên mất. Lúc thức dậy thì thấy Nhất Hòa đang ghé sát vào mặt mình. Kỳ Kỳ giật mình thức dậy tưởng Nhất Hòa muốn hôn mình. Cô mắng cậu vài câu rồi chạy thẳng về nhà mình. Sáng hôm sau Kỳ Kỳ còn đang tưởng tượng lại cảnh hôm qua. Mặc dù hôm nay phải tiễn Nhất Hòa ra ga lên đại học nhưng vì ngại quá nên cô trốn ở nhà. Nhất Hòa đợi mãi không thấy cô ra liền gửi cho cô một tin nhắn. Anh nói rằng có một món quà cho cô ở một cái cây đã nở hoa. Kỳ Kỳ thấy quà thì hí hửng chạy đến đó. Ai ngờ tìm mãi chẳng thấy cây đâu. Hỏi ra thì hóa ra đó là cây vạn tuế. Món quà này của Nhất Hòa với ý nghĩa muốn để cho Kỳ Kỳ cố gắng thi đỗ đại học. Bởi vì cây vạn tuế cũng nở hoa thì cô cũng có thể thành công. Bên này Nhất Hòa cũng đang tưởng tượng lại khoảnh khắc ngại ngùng hôm qua mà mỉm cười. Cuối cùng Kỳ Kỳ cũng tiến đến những ngày tháng khó khăn của lớp 12. Một lần ở cổng trường cấp 3 Kỳ Kỳ gặp Dương Dương đang đứng cùng bố mẹ. Có vẻ bố mẹ Dương Dương đang quát cô ấy. Buổi học hôm đó Dương Dương thất thần, đến nỗi bị thầy giáo đuổi ra ngoài. Kỳ Kỳ lo lắng cho bạn liền đứng dậy lấy cớ ra xem Dương Dương gặp chuyện gì. Nhưng cuối cùng Dương Dương cũng không nói cho cô chuyện gì đang xảy ra. Kỳ Kỳ nghe đồn mẹ Dương Dương sắp tái hôn nên cậu ấy mới sa sút tinh thần như vậy. Một lần trong giờ học Dương Dương không ngừng làm những hành động kỳ lạ. Kỳ Kỳ liền ném cho Dương Dương một mẩu giấy để cô bình tĩnh lại. Ai ngờ mẩu giấy này lại khiến Dương Dương bùng nổ xô ngã Kỳ Kỳ. Dương Dương quát tháo trong lớp rồi chạy ra ngoài. Kỳ Kỳ được mọi người kể cho nghe về chuyện của Dương Dương. Hóa ra tuổi thơ của Dương Dương cũng không được tốt đẹp cho lắm. Từ nhỏ cô đã phải chứng kiến những bất hạnh gia đình khiến cô tổn thương sâu sắc. Thành ra khi mẹ tái hôn cô đã gặp chứng rối loạn lưỡng cực. Hôm đó cũng là một ngày xui xẻo của Kỳ Kỳ. Cô đang chạy thì bị ngã nên cuối giờ còn phải đi mua thuốc. Một ngày gặp toàn những chuyện không vui khiến cho tâm trạng Kỳ Kỳ rất bất ổn. Cô liền đăng vài dòng trạng thái lên trang cá nhân. Bên này Nhất Hòa nhận được thông báo về những dòng trạng thái của Kỳ Kỳ. Cậu tính nhắn cho Kỳ Kỳ động viên mấy câu mà quên mất. Lâu lâu hai người không còn liên lạc với nhau khiến Kỳ Kỳ rất buồn. Cô rủ Nhất Cát đi chơi thế là được Nhất Cát mời đến buổi tiệc rượu riêng tư. Thật trùng hợp Nhất Hòa cũng có mặt trong buổi tiệc này. Dù muốn tiến đến chào hỏi Kỳ Kỳ nhưng lại bị bố mẹ ngăn cản. Mãi đến cuối buổi cậu mới có thể gặp Kỳ Kỳ. Nhưng lúc nãy cô vừa uống nhầm thuốc của Nhất Cát nên tinh thần có chút không ổn. Lâu ngày không gặp Kỳ Kỳ và Nhất Hòa nói rất nhiều chuyện với nhau. Cô đã tâm sự với cậu về chuyện của Dương Dương. Kỳ Kỳ còn cho rằng việc Dương Dương bùng nổ cảm xúc là do mình. Nhất Hòa đã ân cần giải thích và an ủi Kỳ Kỳ khiến cô nhanh chóng lấy lại tinh thần. Kỳ Kỳ còn chủ động chép bài giúp Dương Dương. Sự đáng yêu của Kỳ Kỳ khiến lớp trưởng cũng giúp cô một tay. Trở về một năm trước tại trường cấp 3 số 1, cô giáo lớp Kỳ Kỳ đang tức giận khi nhận được bức thư tình của lớp bên nói là do học sinh lớp cô gửi. Ai ngờ bức thư này lại để tên lớp trưởng gửi cho Nhất Hòa. Hóa ra chỉ là một cậu bạn cùng lớp muốn trêu đùa. Nhưng ai ngờ chuyện này đã ảnh hưởng đến danh dự của lớp trưởng. Nhưng cũng thật là cạn lời khi tên đầu lạnh Nhất Hòa lại đưa thư tình cho giáo viên. Khi Kỳ Kỳ về nhà thì bố mẹ đang bàn bạc. Đáng nhẽ ra ở thời gian khó khăn này những bậc phụ huynh khác sẽ chăm sóc con cái mình, còn bố mẹ Kỳ Kỳ thì lại cà khịa con mình. Họ ném cho cô một chiếc bánh bao rồi bảo cô ra ngoài. Kỳ Kỳ đành ăn nhờ ở gia đình nhà họ Lê. Kỳ Kỳ lên thăm phòng Nhất Hòa nhớ lại những lời cậu từng nói với mình. Cô lại có thêm động lực cho kỳ thi sắp tới. Cô cùng lớp trưởng trò chuyện tình cờ biết được lớp trưởng muốn vào đại học mà Nhất Hòa đang học. Tuy nhiên với khả năng của lớp trưởng thì cô nghĩ lớp trưởng có thể tiến xa hơn và đỗ được những đại học tốt hơn. Nhưng lý do lớp trưởng chọn Đại học Vân Đoan là vì Nhất Hòa. Sau chuỗi ngày ôn thi vất vả cuối cùng cũng đến ngày thi. Kỳ Kỳ làm bài thi cũng khá ổn. Sau kỳ thi bố nói muốn sắp xếp cho cô vào trường sư phạm Tinh Xuyên. Kỳ Kỳ không đồng ý và nói với bố về nguyện vọng vào ngành tâm lý học của mình. Cô muốn vào ngành này vì muốn chữa bệnh cho Dương Dương. Tuy nhiên bố cô lại cho rằng đây là một ngành không có triển vọng sau. Tối đó Kỳ Kỳ và các bạn vẫn tổ chức một buổi liên hoan cuối năm thật vui vẻ. Nhất Hòa lúc này cũng vừa trở về để dành một kỳ nghỉ hè ở quê. Vừa về đến nơi Nhất Hòa đã được giao cho nhiệm vụ đi đón Kỳ Kỳ. Ở buổi liên hoan vừa thấy mặt Nhất Hòa Kỳ Kỳ liền muốn giúp đỡ lớp trưởng. Thế nhưng Nhất Hòa không thích. Cuối cùng Kỳ Kỳ cũng đành phải đi theo Nhất Hòa về nhà. Theo Nhất Hòa ra đến sân Kỳ Kỳ liền mượn rượu nói ra chuyện Dương Dương bị bệnh. Kỳ Kỳ muốn học thật giỏi để giúp đỡ bạn mình. Thế nhưng mọi người lại không hề đánh giá cao nguyện vọng của cô. Cô cũng tiết lộ chuyện lớp trưởng thích Nhất Hòa. Kỳ Kỳ tiến sát lại người Nhất Hòa rồi say quá mà ngất luôn ra ghế. Ai ngờ cảnh này đã bị chị Nhất Cát chụp lại. Sáng hôm sau vừa mở mắt đã thấy chị Nhất Cát ở ngay giường. Chị đưa cho cô xem bằng chứng hôm qua khiến cô sụp đổ. Đến ngày biết điểm bố mẹ rất hồi hộp. Thật may mà Kỳ Kỳ được 589 điểm. Số điểm này khiến bố mẹ cô vô cùng ngạc nhiên. Hai người tranh cãi không biết nên cho cô học trường nào. Lúc này Kỳ Kỳ vừa về đến nhà. Cô háo hức hỏi bố mẹ có vui không. Vốn tưởng mình sắp vào được trường đại học như ý nhưng bố mẹ nói cô không đủ điểm.
Tuy nhiên Kỳ Kỳ chỉ muốn vào ngành tâm lý học mà ngành này vừa hay đủ điểm, nhưng không ngoài dự đoán bố mẹ đã phản đối. Đối với hai người đây là một ngành không có triển vọng. Hơn nữa bố mẹ cô muốn giữ cô ở bên cạnh, không muốn cô xa mình. Cái không lại bố mẹ Kỳ Kỳ đành đi tìm Nhất Hòa giúp đỡ. Ai ngờ Nhất Hòa cũng đang trốn chị. Lơ ngơ thế nào hai người chui vào trong hộc tủ rồi môi chạm môi. Sau khoảnh khắc ngại ngùng hai người liền quay đi coi như không có chuyện gì xảy ra. Vừa ra ngoài hai người có hơi không tự nhiên. Nhất Hòa hỏi thăm vài câu về chuyện học hành của Kỳ Kỳ nhưng cô lại quay lưng bỏ chạy. Lúc này Kỳ Kỳ lại bắt gặp mẹ Hùng đang bàn kế hoạch để cô học trường sư phạm Tinh Xuyên. Nhất Hòa cũng đã nghe thấy. Sau đó Kỳ Kỳ liền kể chuyện cô muốn học ngành tâm lý nhưng bố mẹ lại chỉ muốn cô học đại học sư phạm. Nhất Hòa liền đồng ý giúp cô. Sau một hồi lâu suy nghĩ cuối cùng bố mẹ cũng quyết định cho Kỳ Kỳ học Tinh Xuyên. Thế nhưng vừa nhập nguyện vọng liền được báo mật khẩu đã bị thay đổi nên hai người không làm gì được. Hai người bèn lên phòng hỏi Kỳ Kỳ thì chỉ thấy một bộ tóc giả. Lúc này bố mẹ Hùng mới nhận ra họ đã bị Kỳ Kỳ lừa. Bố tức quá liền gọi cho Kỳ Kỳ. Cô không dám nghe cuộc điện thoại này. Bố mẹ Hùng bất lực đành sang mách với bố mẹ Lê. Bố Lê biết thừa là Nhất Hòa giở trò nhưng mà gọi không được nên cũng đành phải chịu. Sau khi đăng ký nguyện vọng xong, Nhất Hòa dẫn Kỳ Kỳ đến khu vui chơi. Hai người dành trọn một ngày vui chơi ở đây cho quên sự đời. Kỳ Kỳ còn hí hửng nghĩ Nhất Hòa làm nhiều việc như vậy là vì ôm Casey chờ mình. Thế nhưng sau cùng đấy chỉ là ảo tưởng của Kỳ Kỳ. Hai người vừa về đến nhà đã thấy bốn người lớn đang đợi ở cửa. Mặt ai nấy đều vô cùng nghiêm trọng. Bố Lê nhịn không nổi cầm cây chổi đánh Nhất Hòa tới tấp. May nhờ có bố Hùng giúp Nhất Hòa cản lại. Bố Lê mắng Nhất Hòa một trận. Ông chỉ sợ Nhất Hòa sẽ làm Kỳ Kỳ trượt đại học, nhưng Nhất Hòa lại cho rằng Kỳ Kỳ có suy nghĩ riêng của mình. Mọi người không nên áp đặt cô. Mọi người nói không lại đành giải tán ai về nhà nấy. Tối đó bố Lê uống rượu rất nhiều. Mẹ Lê can ngăn nói rằng Nhất Hòa cũng chỉ muốn tốt cho Kỳ Kỳ mà thôi. Nhưng bố Lê rất hiểu bố Hùng. Bố Hùng chỉ muốn giữ con gái ở bên cạnh để chăm sóc. Mẹ Lê lại giục bố Lê mau mau lên xem Nhất Hòa. Vừa lên đến nơi ông liền trách Nhất Hòa đã quá tự kiêu không tôn trọng bề trên, nhưng vẫn sót con trai nên vẫn kiểm tra cho Nhất Hòa. Nhưng người chịu đòn có phải là cậu đâu. Bên này bố Hùng đau đớn được mẹ Hùng xoa rượu thuốc. Ban nãy ông đỡ đòn cho Nhất Hòa nên bây giờ mới phải khổ như thế này. Ông cũng trách Kỳ Kỳ không lo nghĩ xa, nhưng Kỳ Kỳ vẫn rất cương quyết với lựa chọn của mình. Không khí trong nhà vô cùng ngột ngạt. Mẹ liền để cô về thăm bà nội. Về đến nơi bà nội trách cô đã chọn phải một ngành vớ vẩn, nhưng hóa ra bà già rồi nên nghe lầm. Sau đó hai bà cháu cùng ăn cơm. Bà vẫn luôn ân cần yêu thương giục cô ăn thật nhiều. Ăn cơm xong hai bà cháu cùng nhau đi dạo. Bà rất nhanh đã nhìn ra sự thật rằng cô đang cãi nhau với bố. Bà liền kể cho cô chuyện về cuộc đời. Bà nói rất nhiều khiến cô cũng hiểu ra đôi phần. Kỳ Kỳ ở với bà thật thoải mái, chỉ có ăn với chơi. Rồi một ngày có một kiện hàng chuyển phát về cho Kỳ Kỳ. Bố Hùng đã nhận kiện hàng này nhưng giấu đi. Bên này Kỳ Kỳ vào vườn nhà người ta, thấy không có chủ ở đây, Kỳ Kỳ tính hái trộm, ai ngờ lại bị người ta bắt gặp. Kỳ Kỳ tưởng người ta muốn bắt đền, ai ngờ người ta còn tặng cô cả chiếc giỏ để cô lấy cho được nhiều. Kỳ Kỳ hí hửng hái cho đầy giỏ. Đến khi định ôm về thì bị gọi lại để tính tiền. Kỳ Kỳ cho rằng mình bị lừa. Anh chàng kia thì chỉ nói cho cô giỏ chứ đâu có cho cô cả quả. Kỳ Kỳ muốn trốn cho mau nhưng anh chàng Tuấn Ngạn nói mọi hành vi của cô đều đã bị camera ghi lại. Sau cùng anh ta cũng tha cho cô và ôm giỏ hoa quả đi. Về đến viện dưỡng lão, Kỳ Kỳ lại thấy giỏ hoa quả quen thuộc. Hóa ra anh chàng đã đem đến tặng cho cô. Trùng hợp là cậu ta cũng là sinh viên Vân Đoan. Hai người thật có duyên. Kỳ Kỳ lại gặp anh ta đang chạy bộ. Anh mời cô đi cùng. Tuấn Ngạn còn khen cô hết lời khiến cô rất ngại. Tối đó bố Hùng đang buồn chán ở trong bar thì bị bố Lê bắt gặp. Bố Lê khuyên bố Hùng nên giảng hòa với Kỳ Kỳ. Những từ trước đến nay bố Hùng vẫn luôn cứng đầu không chịu nghe lời. Ở viện dưỡng lão hai bà cháu đang ăn thì bố Hùng đến thăm. Vậy là Kỳ Kỳ sẽ phải về với bố. Trên xe cuối cùng cô cũng mở lời khen bố mình. Về đến nhà bố Hùng nói có chút quà trong cốp trước. Kỳ Kỳ mở ra thì thấy đó là giấy báo trúng tuyển của Đại học Vân Đoan. Cô nhìn bố mỉm cười hạnh phúc. Giờ phút này cô đã hiểu những gì mà bà nói với cô. Để chúc mừng sự kiện Kỳ Kỳ trúng tuyển Đại học Vân Đoan, hai nhà tổ chức đi biển chơi. Bố Hùng và Nhất Hòa đứng bên bờ biển. Nhất Hòa hứa với bố Hùng rằng cậu sẽ chăm sóc cho Kỳ Kỳ khi cô học cùng trường với cậu. Buổi tối mọi người còn tổ chức ăn uống vui vẻ. Lúc này Kỳ Kỳ đứng lên muốn nói đôi lời để cảm ơn mọi người cũng như khẳng định quyết tâm của mình. Ai mà có ngờ Nhất Hòa đã nhìn thấy kịch bản của cô và truyền khắp bàn. Kỳ Kỳ ngại muốn đội 10 cái quần. Đúng lúc này Nhất Cát cũng phát hiện Nhất Hòa đang nhắn tin qua lại với đàn chị Lộ Sa. Kỳ Kỳ nghe được trong lòng thầm cảm thấy bất an. Cộng thêm lời khẳng định của Nhất Hòa khiến cô như ngồi trên đống lửa. Sau bữa ăn Kỳ Kỳ và Nhất Cát cứ làm trò khiến cho Nhất Hòa vô cùng đau đầu. Cậu tưởng rằng hai con người này uống say nên mới làm bừa. Ai ngờ cả gia đình cũng đang làm những trò khó hiểu tương tự. Nhất Hòa nghi ngờ cả nhà đã bị trúng độc nên đã gọi cấp cứu. Hôm sau Kỳ Kỳ đi dạo cùng với cô Béo và lớp trưởng. Cuối cùng lớp trưởng cũng đã nhìn rõ tình cảm của mình và quyết định không vào học Vân Đoan nữa. Thay vào đó cô cố gắng hết sức để đi đến Bắc Kinh. Trong cả bọn thì chỉ có mỗi cô Béo là vẫn còn ở lại quê học. Tuy nhiên ba người vẫn vui vẻ cùng cụm bắp ngô. Chẳng mấy chốc đã đến ngày Kỳ Kỳ phải nhập học. Bố Hùng buồn lắm. Vậy là ông phải xa con gái rồi. Tại lễ nhập học trường Đại học Vân Đoan, Nhất Hòa tham gia công tác hỗ trợ tân sinh viên. Cũng vì nhan sắc đẹp trai nên mọi người cứ kéo đến mãi khiến cho Nhất Hòa làm mãi không xong. Đến khi có đàn chị khuyên cậu nên nghỉ thì đám đông mới giải tán. Nhất Hòa vừa nghỉ thì Kỳ Kỳ tới.
Cô bèn tới chỗ của anh Sa và anh Béo để làm thủ tục. Đây cũng là lúc cô gặp Tứ Hỷ, người bạn cùng khoa và sau này là người bạn thân cô. Ở buổi học đầu tiên của khoa tâm lý, Kỳ Kỳ thấy sinh viên thật là vắng, nhưng mà đối với giáo viên bộ môn thì như thế này là đông đúc hơn hẳn so với mọi khi. Kỳ Kỳ còn nhầm tưởng giảng viên là giáo viên cấp 3 vì trông họ quá giống, đến nỗi suýt nữa bị lấy làm ví dụ của tâm lý bất ổn. Bên này Nhất Hòa vừa về phòng liền thấy ảnh anh Béo chụp trộm Kỳ Kỳ lúc cô làm thủ tục. Anh Béo bày tỏ lòng ái mộ với Kỳ Kỳ. Nhất Hòa chỉ cười rồi tiết lộ rằng Kỳ Kỳ là bạn từ bé của mình. Bạn cậu còn đùa rằng có bạn từ nhỏ xinh xắn đáng yêu thế này mà vẫn còn mập mờ với đàn chị Lộ Sa. Như vậy Nhất Hòa cũng xứng đáng ế lắm. Kỳ Kỳ và Tứ Hỷ rất nhanh đã thân nhau, hai người còn đi ăn chung với nhau. Trùng hợp gặp Nhất Hòa và bạn, thế là mọi người rủ nhau nhập cuộc. Anh Béo muốn nhân cơ hội này tỏ tình với Kỳ Kỳ nhưng Nhất Hòa khuyên rằng hai người không hề hợp. Bị bạn khích tướng, anh Béo liền tỏ tình Kỳ Kỳ ngay lập tức khiến cô bối rối và khó xử. Tuy có hơi gượng gạo nhưng rồi mọi người lại vui vẻ ăn uống với nhau. Hôm nay Kỳ Kỳ đi học lại thấy khoa mình có đông sinh viên bất thường. Hóa ra vì khoa tâm lý của cô quá ít người học nên nhà trường đã ghép học chung với các khoa khác để cho đỡ tốn nhân lực. Kỳ Kỳ còn nghe nói rằng lần này cô sẽ được một đàn anh khóa trên hướng dẫn. Đây là một đàn anh vô cùng đẹp trai, đến mức hoa khôi của trường mập mờ 3 năm mà không có một danh phận. Hai người vừa vào lớp đã bị nhóm của đàn chị kia chiếm chỗ. Đàn chị giở trò ma cũ bắt nạt ma mới khiến Tứ Hỷ bực mình. Thấy chuyện bất bình cô liền tranh cãi với bọn họ. Đàn chị kia cuối cùng cũng bị cô mắng cho nín họng. Đang tính làm lớn thì đàn anh đi vào. Hóa ra là anh trai ở vườn quả tên là Tuấn Ngạn. Tuấn Ngạn lên tiếng bảo vệ hai đàn em mới đến. Đàn chị không làm được gì liền nhường chỗ cho hai người. Gặp lại anh trai ở vườn quả, Kỳ Kỳ rất vui, nhưng cũng buồn vì hình như anh đã quên cô mất rồi. Tan học Kỳ Kỳ còn cố tình đi chậm lại và thế là đàn anh cũng nhận ra cô. Đàn anh còn nhờ cô sắp xếp tài liệu tiện thể mời cô đi ăn luôn. Kỳ Kỳ đang muốn đồng ý thì Nhất Hòa ở cửa đã nghe hết. Cậu liền gọi Kỳ Kỳ với biệt danh gấu chó rồi kéo cô đi. Kỳ Kỳ tức giận lắm, cứ tưởng được Nhất Hòa mời một bữa ai ngờ cậu đã ăn rồi. Đã vậy lại còn đi cùng đàn chị vừa nãy khiến Kỳ Kỳ vô cùng tức giận. Tính quay lại đi cùng Tuấn Ngạn nhưng người đã đi mất rồi. Kỳ Kỳ đến tham gia buổi tuyển thành viên các câu lạc bộ. Trong lúc chưa biết chọn câu lạc bộ nào thì gặp Tuấn Ngạn. Anh liền bắt chuyện và giới thiệu cô vào câu lạc bộ kịch mà mình làm chủ nhiệm. Tứ Hỷ đã nhìn thấy cảnh này. Tối về cô liền cảnh báo Kỳ Kỳ không nên dây với con người này, bởi vì đàn anh Tuấn Ngạn không phải hạng người tốt gì cho cam. Nhưng Kỳ Kỳ mê trai thì đâu có nghe lời bạn. Ngày đầu tiên tham gia câu lạc bộ kịch, Kỳ Kỳ đang xem tiền bối đóng kịch rất nghiêm túc thì Tuấn Ngạn lại vào tuyên bố đổi vở kịch thành Lạc Đà Tường Tử. Đàn chị không muốn ảnh hưởng tới hình tượng liền nhượng lại vai Lạc Đà cho Kỳ Kỳ. Bên này Lộ Sa và Nhất Hòa đang vừa đi vừa trò chuyện. Lộ Sa ngỏ ý không muốn về ký túc xá, thái độ đã rõ rành ra nhưng Nhất Hòa không hiểu. Lộ Sa đành phải tỏ tình với Nhất Hòa và nhân cơ hội này muốn hôn cậu. Nhất Hòa chợt nhớ đến Kỳ Kỳ, cậu liền đẩy Lộ Sa ra rồi chạy mất. Bên này Kỳ Kỳ đang diễn tập vai Lạc Đà nhưng mãi mà vẫn không thuộc được thoại. Tuấn Ngạn liền giúp đỡ Kỳ Kỳ. Trong nhóm kịch cũng có tóc đen bạn cùng phòng của Nhất Hòa. Tóc đen vừa về đến phòng đã bị bạn cùng phòng trêu. Nhân cơ hội anh nói khoác đôi lời về Kỳ Kỳ. Vì vậy Nhất Hòa mới biết Kỳ Kỳ đang thân thiết với Tuấn Ngạn. Sau khi dò hỏi Nhất Hòa cũng biết được tình sử dài như sớ của cha nam. Hôm sau Kỳ Kỳ đang tập kịch với câu lạc bộ thì Nhất Hòa cũng đến xem. Lúc này cô vẫn chưa thể thuộc thoại. Thấy vậy Tuấn Ngạn liền giúp đỡ cô, nhân tiện còn sửa cổ áo cho cô. Cảnh này khiến Nhất Hòa ngứa mắt nói xen vào vài lời. Người trong đoàn kịch thì không ưa Nhất Hòa cho lắm, nhưng mọi người có mặt đều công nhận sự góp ý này khiến Tuấn Ngạn muối mặt. Tuấn Ngạn liền để cho Nhất Hòa thử chỉ huy buổi kịch. Nhất Hòa vốn không có kinh nghiệm làm mọi thứ rối tung lên. Cuối cùng Nhất Hòa bị mọi người ở đó chê cười. Lúc này Lộ Sa xuất hiện bênh vực Nhất Hòa. Thấy vậy Nhất Hòa liền bỏ đi. Kỳ Kỳ chạy theo mắng Nhất Hòa đã quá tự cao, nhưng cậu cũng chỉ muốn tốt cho cô mà thôi. Kỳ Kỳ không muốn Nhất Hòa xen vào chuyện của cô nữa, nhưng Nhất Hòa không thể không nói Kỳ Kỳ nên cẩn thận với con người như Tuấn Ngạn. Tối đó câu lạc bộ kịch tổ chức tụ tập ăn uống. Kỳ Kỳ xin lỗi Tuấn Ngạn về việc ngày hôm nay. Cô còn mời Tuấn Ngạn ngại đi ăn. Hai người đi ăn vô cùng vui vẻ còn có cử chỉ thân mật. Nhất Hòa đã nhìn thấy toàn bộ cảnh tượng này. Cậu tức giận đến phòng tập boxing xả cơn tức vào bao cát. Nhất Hòa ngẫm nghĩ thì 3 yếu tố trong tình yêu cậu đã có 2 rồi, chỉ còn mỗi biến cố nữa thôi. Liệu không biết có phải cậu đã thích Kỳ Kỳ hay không? Biểu hiện của Nhất Hòa khiến hai người bạn cùng phòng ngơ ngác ngỡ ngàng. Anh Béo còn bị tím một bên mắt, anh cũng vô cùng bất mãn. Tại sao mọi người đều giành Kỳ Kỳ với anh như thế? Thế nhưng anh Đầu Vàng lại cho rằng Nhất Hòa thua xa Tuấn Ngạn, nhưng Nhất Hòa lại không muốn ai bàn tán về chuyện này. Cậu không muốn chấp nhận rằng mình đã thích Kỳ Kỳ. Nhất Hòa tức giận quay người rời đi. Tối đó Nhất Hòa muốn gặp Kỳ Kỳ, nhưng cô lại đang tập kịch nên anh đành quay về. Nhất Hòa đi lên tầng thượng hóng gió vừa hay gặp cô tâm lý đi kiểm tra quanh trường. Cô hiểu nhầm Nhất Hòa muốn nhảy lầu liền hết lời khuyên ngăn, nhưng Nhất Hòa khẳng định anh không hề có ý định làm chuyện dại dột. Sau cùng nhờ cô tâm lý mà anh cũng đã hiểu được tình cảm của mình dành cho Kỳ Kỳ. Anh quyết định tặng Kỳ Kỳ một bó hoa lớn coi như chúc mừng cô đã hoàn thành buổi diễn. Anh cũng muốn tỏ tình với cô, nhưng lời vừa đến họng liền bị Kỳ Kỳ chặn lại. Trong phòng ký túc xá Nhất Hòa còn đang thất thần thì bị bạn gọi lại hỏi thăm về việc tặng hoa cho Kỳ Kỳ. Bạn cùng phòng còn chê cậu quá lề mề rồi cho cậu thêm ít lời khuyên, nên tỏ tình càng nhanh càng tốt. Cơ hội tỏ tình nói đến liền đến. Sinh viên năm 2 như Kỳ Kỳ phải đi huấn luyện quân sự bù.
Mọi người đang ở trên xe vô cùng mệt mỏi thì đội trưởng muốn xốc lại tinh thần. Ông cho cả bọn đi bộ về doanh trại. Điều kiện sống khó khăn ở đây khiến cho Kỳ Kỳ muốn phát điên. Không chỉ đồ ăn chỉ có một chút xíu mà lại còn vô cùng khó ăn. Kỳ Kỳ tính gọi đồ ăn ở bên ngoài thì lại không có tín hiệu. Mà lúc này Nhất Hòa cũng muốn xin đi dẫn đội ở trường quân sự. Nhất Hòa đến văn phòng xin được đi dẫn đội quân sự liền gặp Tuấn Ngạn cũng ở đây. Anh ta cũng có cùng mục đích với Nhất Hòa. Đang huấn luyện ở trong quân đội, Kỳ Kỳ gặp Nhất Hòa thì liền mừng húm. Buổi tối Kỳ Kỳ còn bị gọi ra ngoài. Cô đang thắc mắc thì được dẫn đến gặp một người hóa trang làm mặt nạ. Hóa ra đó là Nhất Hòa đang bày trò. Cậu dẫn cô đến một bàn đầy ắp đồ ăn. Kỳ Kỳ vui mừng vùi đầu vào ăn. Dưới ánh đèn lung linh, Nhất Hòa trong bộ hóa trang mà Kỳ Kỳ thích nhất hồi bé. Nhất Hòa đang tính tỏ tình thì bị tiếng quát gọi giật lại. Hai người liền kéo nhau chạy mất. Sáng ra Tuấn Ngạn đã đi vào doanh trại thông báo về sự cố. Hóa ra có người mang đồ ăn vặt số lượng lớn vào nên bây giờ ai bị phát hiện ăn vặt thì sẽ bị kỷ luật, lại phải quay lại bữa cơm đơn điệu. Kỳ Kỳ còn đang ngán ngẩm thì Tuấn Ngạn lén đưa cho cô một thanh đồ ăn vặt. Kỳ Kỳ vui lắm liền lấy ra ăn. Nhất Hòa vừa hay nhìn thấy cảnh này liền tịch thu lại. Kỳ Kỳ muốn giành lại nhưng giành không nổi đành phải tiêu nghỉu. Nhìn bàn đồ ăn trước mắt cô không muốn nuốt. Tứ Hỷ tốt bụng thông báo cho Kỳ Kỳ biết tin chiều phải tập với cường độ cao, nếu không ăn thì sẽ ngất mất. Thế mà Kỳ Kỳ ngất thật. Nhất Hòa trông thấy mà sót. Trong buổi sinh hoạt chung, Nhất Hòa và Tuấn Ngạn phát đồ ăn cho mọi người, nhưng vừa đến Kỳ Kỳ thì đồ ăn vặt trên tay Nhất Hòa hết. Kỳ Kỳ tức giận cho rằng cậu cố tình chơi mình, nhưng khi Nhất Hòa vừa đi để lấy thêm thì Tuấn Ngạn đã nhân cơ hội đưa cho cô đồ ăn vặt khác. Ngay trở về, Kỳ Kỳ đang định mời Tuấn Ngạn lên xe thì ai ngờ anh ta lại lên chiếc siêu xe của Lộ Sa và đi mất. Có lẽ đã nhận ra được đuôi cáo của Tuấn Ngạn cho nên Kỳ Kỳ có vẻ buồn. Lúc này Nhất Hòa cũng lên xe. Cậu còn mời Kỳ Kỳ đi ăn để bù đắp cho những ngày khổ cực trong quân đội, khiến Kỳ Kỳ được xoa dịu phần nào. Đi quân sự về, Kỳ Kỳ ăn như ma đói. Nhất Hòa chăm cho cô từng chút một. Kết quả là vì ăn nhiều quá nên cuối buổi Kỳ Kỳ nhộn nhạo buồn nôn. Thật chẳng đúng lúc chút nào. Nhất Hòa đang muốn tỏ tình với cô, thế mà vừa kéo cô quay lại thì cô lại phun hết vào người anh, còn báo hại Nhất Hòa phải dọn giúp cô. Cuối cùng Nhất Hòa cũng có can đảm nói ra lời tỏ tình với Kỳ Kỳ, nhưng Kỳ Kỳ nhất thời không tiêu hóa nổi. Cô còn thừa nhận mình chỉ thích anh Tuấn Ngạn rồi rời đi. Đến sáng hôm sau, sau khi đã bình tĩnh lại, Kỳ Kỳ liền sốt ruột. Cô quyết định làm sô cô la mặt nạ để tặng cho Nhất Hòa. Ai ngờ đến ký túc xá thì nhận được tin Nhất Hòa đã dọn đi. Kỳ Kỳ buồn lắm, tưởng rằng Nhất Hòa vì mình mà đổi chỗ. Ai ngờ Nhất Hòa chỉ là đang trong kỳ thực tập nên đổi chỗ ở thôi. Hai người đã lâu lắm rồi không nói chuyện lại với nhau. Một hôm Nhất Hòa cầm bánh đến ký túc xá tìm Kỳ Kỳ. Tới nơi thì được bạn học ở đây cho biết Kỳ Kỳ dạo gần đây rất lạ. Bây giờ cô còn đang khóc ở bên hồ. Nhất Hòa vội tìm đến chỗ cô. Bên này Tứ Hỷ đang dỗ Kỳ Kỳ thì Tuấn Ngạn cũng đến. Tuấn Ngạn ân cần an ủi Kỳ Kỳ còn đưa cô đi ăn. Nhất Hòa nhìn thấy thì thất vọng ra về. Cậu cho rằng Kỳ Kỳ đang qua lại với Tuấn Ngạn mà không biết rằng đó thực sự là một thời gian rất khó khăn với Kỳ Kỳ. Học hết kỳ 2 năm 3, Kỳ Kỳ được về thăm gia đình. Trong bữa cơm gia đình, cô định nói mình đã trượt môn nhưng mà sợ mẹ nên cô lại phải nói là truyền dịch. Cô khoe đã được đàn anh giúp đỡ và có công việc thực tập. Bố mẹ cô vui mừng nhưng cũng thắc mắc vì sao Nhất Hòa không về cùng cô. Cô chỉ đành đánh trống lảng rằng Nhất Hòa cũng có công việc của cậu. Kỳ Kỳ chuyển đến sống cùng với Tứ Hỷ để thuận tiện cho việc thực tập. Lúc này cô lại nhận được tin đề tài mà cô chọn đã bị trùng. Kỳ Kỳ đành phải đến trường để chọn lại. Đi qua nơi bán mấy cây mọng nước thì tình cờ gặp Tuấn Ngạn. Tuấn Ngạn nói anh đã đánh tiếng giúp cô để cô có một công việc thực tập. Anh cũng ngạc nhiên khi thấy sở thích của cô hơi lạ, bởi anh nghĩ con gái sẽ thích hoa hoét chứ không phải thích cây như thế kia. Tuấn Ngạn còn gợi ý cho Kỳ Kỳ về một đề tài mới để cô có thể lựa chọn. Hai người trò chuyện rất vui vẻ. May mắn thay, đề tài mới này của Kỳ Kỳ đã được duyệt. Để cảm ơn Tuấn Ngạn, Kỳ Kỳ đã mời anh một bữa cơm. Tuấn Ngạn cũng giúp cô có cơ hội nói chuyện với chuyên gia về thực vật. Anh còn hứa sẽ viết luận văn cùng với cô. Tuy Tuấn Ngạn tỏ ra rất tốt nhưng Tứ Hỷ vẫn luôn không quên nhắc nhở cô về con người này. Kỳ Kỳ đến thư viện để viết luận văn cùng Tuấn Ngạn. Sau đó hai người còn đi chơi với nhau. Tuấn Ngạn gợi ý Kỳ Kỳ khởi nghiệp cùng với mình. Kỳ Kỳ liền nhiệt tình đồng ý. Cô còn bỏ không biết bao nhiêu công sức thức đêm làm dự án cho Tuấn Ngạn. Mặc dù Tứ Hỷ đã nhắc nhở cô rất nhiều nhưng Kỳ Kỳ thì vẫn luôn tin tưởng Tuấn Ngạn tuyệt đối. Cũng đã lâu rồi chưa gặp Nhất Hòa, cô muốn gửi cho cậu một tin nhắn hỏi thăm nhưng lại thôi. Bên này Nhất Hòa quyết định chuyển ra khỏi ký túc xá. Dù sao anh cũng đã sắp tốt nghiệp. Bạn cùng phòng vô cùng ngưỡng mộ công việc của Nhất Hòa, nhưng cũng không quên cà khịa chuyện tình cảm của cậu. Kỳ Kỳ đến văn phòng của giáo sư để dọn dẹp thì nhận ra vị giáo sư này là bố của Lộ Sa, mà chính Tuấn Ngạn đã giới thiệu cho cô vị giáo sư này. Điều này khiến cô không khỏi thắc mắc về mối quan hệ của Lộ Sa và Tuấn Ngạn. Nhất Hòa tham gia một buổi tiệc của công ty gặp lại Lộ Sa, cũng nhờ vậy mà cậu biết được Kỳ Kỳ vẫn còn qua lại với Tuấn Ngạn. Nhất Hòa không khỏi lo lắng liền nhắn vài tin nhắn để nhắc nhở cô bạn của mình. Tuy nhiên lúc này Tuấn Ngạn đang cầm điện thoại của Kỳ Kỳ, thấy tin nhắn đến anh ta liền xóa đi. Nhất Hòa bên này vô cùng lo lắng vì Kỳ Kỳ mãi không trả lời tin nhắn của mình. Lộ Sa nhân cơ hội tiến tới nhưng Nhất Hòa vẫn chỉ trung tình với Kỳ Kỳ mà thôi. Tuấn Ngạn đã sớm nhìn ra khúc mắc của Kỳ Kỳ về mối quan hệ giữa anh và Lộ Sa. Anh khéo léo giải thích thành công hóa giải khúc mắc này của Kỳ Kỳ. Mấy hôm nay Kỳ Kỳ gặp ác mộng đến nỗi mất ngủ khiến cô phải uống thuốc. Định nhắn tin cho Tuấn Ngạn, ai ngờ anh ta lại nhắn trước. Tuấn Ngạn còn tặng cho cô một con gấu bông nữa. Điều này khiến Kỳ Kỳ vô cùng cảm động.
Sáng hôm sau trong lúc đi làm cô đã nghe lỏm thầy Chu chữa bệnh. Cô càng ngày càng cảm thấy phương pháp chữa bệnh của thầy Chu thật lạ. Cô đem chuyện này nói cho Tuấn Ngạn. Tuấn Ngạn lại nói cô vẫn còn thiếu kinh nghiệm. Kỳ Kỳ cũng không nghĩ gì nhiều. Lúc này một đứa bé chạy đến mời hai người mua hoa. Cô bé giở chút chiêu trò để Tuấn Ngạn mua hoa tặng Kỳ Kỳ. Ai ngờ vì điều này mà Tuấn Ngạn không vui. Lúc sau anh bèn tìm cách trả thù cô bé. Đã lâu không gặp, Kỳ Kỳ rất nhớ Nhất Hòa liền tâm sự với Tứ Hỷ. Tứ Hỷ vô cùng ủng hộ việc cô và Nhất Hòa tiến đến với nhau, nhưng Kỳ Kỳ vẫn mãi cố chấp với Tuấn Ngạn khiến Tứ Hỷ chán mà bỏ đi. Trong buổi bán dự án, Kỳ Kỳ đã đến muộn. Không những vậy, cô còn ngồi nhầm vào vị trí của một vị giáo sư khiến cả hai có chút ngại ngùng. Sau đó Kỳ Kỳ liền đưa mọi người xem phương án mà cô đã tự chuẩn bị. Vị giáo sư kia chỉ lật vài trang liền chê dự án của cô còn quá là non nớt. Kỳ Kỳ muốn lên tiếng giải thích nhưng Tuấn Ngạn liền gạt đi. Anh chủ động xin lời khuyên của vị giáo sư kia. Kỳ Kỳ cảm thấy trong cuộc họp này dù cô là người đồng hành làm dự án nhưng lại bị gạt ra rìa. Dù cô đã lao lực đến vậy nhưng cuối cùng nhận lại chỉ là những lời chê bai. Cuối buổi họp chỉ vì cô lỡ phản bác ý kiến của giáo sư khiến ông ta không hài lòng mà Tuấn Ngạn cuối cùng cũng đã nổi nóng với cô. Vì vậy trong buổi ra mắt dự án, Kỳ Kỳ đã bị gạt tên ra khỏi danh sách. Cô buồn vô cùng. Cuối cùng cô cũng đã coi như nhìn rõ con người của Tuấn Ngạn. Tuấn Ngạn thì vẫn muốn níu kéo nhưng lúc này Tứ Hỷ xuất hiện cho anh ta một cước để lấy lại công bằng cho Kỳ Kỳ. Bên này tại công ty của Nhất Hòa, trong dự án của họ cũng xảy ra vấn đề. Cấp trên vì muốn chối bỏ trách nhiệm đã đẩy toàn bộ trách nhiệm lên đầu anh Sa, nhân viên mới được nhận vào do Nhất Hòa giới thiệu. Nhất Hòa nhìn thấy cảnh này không nhịn được liền lên tiếng bảo vệ anh Sa. Anh Sa biết chuyện thì vô cùng cảm động, nhưng suy cho cùng thì anh cũng quyết định nghỉ việc, bởi vì đây không phải là một công việc phù hợp với anh. Quay trở lại với Kỳ Kỳ, lần này cô gặp được một bệnh nhân mà thầy Chu tiếp nhận chữa trị. Tuy Kỳ Kỳ thấy rằng biểu hiện của đứa bé không hề nghiêm trọng nhưng thầy Chu lại nói quá lên, đồng thời còn mời người ta làm thẻ thành viên. Anh béo mời Kỳ Kỳ và Tứ Hỷ đi gặp mặt người yêu của mình. Trùng hợp Nhất Hòa cũng được mời. Gặp mặt nhau ở bữa tiệc, hai người làm như không quen biết. Nhất Hòa còn đi cùng với bạn gái của mình. Kỳ Kỳ ngượng ngùng chào hỏi rồi chủ động đứng lên giới thiệu bản thân với bạn gái Nhất Hòa. Cô còn vui vẻ bắt tay với bạn gái của Nhất Hòa. Sau bữa tiệc hai người đứng một góc nói chuyện với nhau. Bao lâu không liên lạc, Kỳ Kỳ và Nhất Hòa cuối cùng cũng giải quyết khúc mắc trong lòng nhau và tiếp tục làm bạn. Lúc này bạn gái Nhất Hòa đi ra làm gián đoạn, rồi mọi người chia tay nhau ra về. Sau đó hai mẹ con bệnh nhân lần trước lại đến tái khám. Lần này thầy Chu liền nghiêm trọng hóa vấn đề. Ông còn đưa sách tâm lý cho mẹ thằng bé rồi tiếp tục bán thẻ thành viên. Kỳ Kỳ vẫn luôn cảm thấy có vấn đề, bởi vì những gì thằng bé nói lại giống y hệt như trong sách. Cô thử check camera thì biết những lời thằng bé nói là do thầy Chu đã mớm cho nó để giữ khách. Thằng bé thỏa hiệp bởi vì khi bị bệnh thì cậu không cần phải đi học. Cuối cùng cô cũng biết được bộ mặt của vị giáo sư này. Sau đó cô được Nhất Hòa hẹn gặp. Kỳ Kỳ được Nhất Hòa mời đến nhà. Anh còn đưa cho cô một chiếc chìa khóa giống như ngày xưa. Nhất Hòa nói Kỳ Kỳ có thể coi nhà mình giống như nơi để lánh nạn. Lúc này nhóm bạn cũng đến ăn uống no say. Kỳ Kỳ đem mọi chuyện kể ra cùng nhóm bạn. Mọi người vui vẻ bàn luận. Lúc này bạn gái Nhất Hòa đi về, nhận ra đôi dép của mình ở trong nhà Nhất Hòa đã bị Kỳ Kỳ đi mất. Cô không vui vẻ lắm. Mọi người thấy thái độ của cô liền biết ý đi về. Khi về nhà, Kỳ Kỳ đã cất gọn chiếc chìa khóa vào trong chiếc hộp kỷ niệm. Sau đó cô cũng hẹn Tuấn Ngạn đi ăn. Không phải là muốn làm hòa với anh ta mà chỉ muốn vạch trần hành vi của giáo sư Chu với Tuấn Ngạn mà thôi. Kỳ Kỳ ngạc nhiên khi thấy thái độ lần này của Tuấn Ngạn lại vô cùng hòa hoãn. Thế nhưng sau đó cô lại bắt gặp anh ta ở sau lưng lên tiếng tố cáo cô với giáo sư Chu để lấy lòng tin. Nhưng anh ta không ngờ Kỳ Kỳ đã nghe thấy hết. Cô quay lại quyết định trích xuất hết mọi hình ảnh trên camera rồi nghỉ việc. Tuấn Ngạn muốn giữ cô lại nhưng Kỳ Kỳ đã hoàn toàn chớt tâm với con người này. Lần này cô dứt khoát ra đi. Bên này bạn gái đã chuẩn bị một bữa tiệc dã ngoại cùng với Nhất Hòa. Cô nói rất nhiều về chuyện hồi còn đại học. Cô giận dỗi anh vì tình cảm của anh dành cho người bạn từ thuở nhỏ Kỳ Kỳ đã khiến cô bị tổn thương. Cuối cùng hai người quyết định dừng lại mối tình cảm này. Nhờ những lời bạn gái nói mà Nhất Hòa lại càng hiểu thêm về tình cảm của mình. Anh biết mình vẫn luôn không buông bỏ được Kỳ Kỳ. Rồi hai người cứ thế ngược lối nhau mà không hề biết. Kỳ Kỳ sau khi nghỉ việc thì ở nhà ngẫm nghĩ về những kỷ niệm. Tứ Hỷ cũng phải phát sợ với bộ dạng bết bát của Kỳ Kỳ. Vì một tên cha nam mà trở nên như vậy thì có đáng không? Tứ Hỷ liền mời Kỳ Kỳ đi ăn lẩu để vực dậy tinh thần và cũng giới thiệu cho cô một công việc mới. Nhờ sự cổ vũ của Tứ Hỷ mà Kỳ Kỳ quyết định tố giác giáo sư Chu. Lúc này ở phòng bệnh, Nhất Cát đang hôn mê. Kể từ khi Nhất Cát nhập viện, bố mẹ Lê vô cùng lo lắng nhưng bác sĩ khuyên không việc gì cả. Nhất Hòa biết tin liền đến thăm chị. Biết tin chị có một khối u, cậu vô cùng giận vì mọi người không nói cho cậu biết tình trạng bệnh của chị. Qua vài ngày cuối cùng Nhất Cát cũng tỉnh. Lúc này Nhất Hòa đang túc trực bên giường chị. Thấy chị tỉnh, cậu vô cùng vui mừng luôn miệng hỏi thăm. Nhất Cát nói không việc gì vì không muốn Nhất Hòa lo cho chị. Mẹ Hùng cũng đến thăm Nhất Cát. Bà còn muốn sắp xếp Kỳ Kỳ đến chăm sóc Nhất Cát bởi con gái bà cũng đang thực tập ở đây. Mẹ Hùng gọi điện cho Kỳ Kỳ nhưng Kỳ Kỳ lại không nghe máy bởi vì cô đang bận. Mẹ Hùng sốt ruột liền đi tìm Kỳ Kỳ. Lúc này cô đang mải viết bài tố cáo giáo sư Chu. Mẹ Hùng đến trách cô sao không nghe điện thoại. Cuối cùng Kỳ Kỳ cũng đến thăm chị Nhất Cát. Nhất Cát muốn Kỳ Kỳ đến bên chăm sóc nhưng Kỳ Kỳ lại tránh ra. Đột nhiên Kỳ Kỳ lại chạy ra ngoài. Điều này khiến Nhất Cát vô cùng khó hiểu, cũng khiến cô tự ti về bệnh tình của mình. Nhất Hòa ở bên an ủi chị. Hai người còn chụp với nhau một tấm ảnh. Mẹ Lê nhìn thấy cảnh này chỉ biết đau lòng mà khóc.
Bà rất thương đứa con gái này. Bà sợ khi phẫu thuật xảy ra vấn đề khiến bà mất con gái. Tối đó Nhất Hòa nhắn tin muốn Kỳ Kỳ giải thích chuyện hôm nay nhưng không nhận được hồi âm. Những ngày về sau mọi người đều hết lòng chăm sóc Nhất Cát. Tới ngày Nhất Cát sắp phải làm phẫu thuật mọi người đều vô cùng lo lắng. Duy chỉ có Kỳ Kỳ là không thấy bóng dáng đâu. Nhất Cát cho rằng Kỳ Kỳ ghét bỏ dáng vẻ của mình nên vô cùng tủi thân. Nhất Hòa nhìn thấy thì đau lòng không thôi. Cậu liền tìm gặp Kỳ Kỳ để thông báo tin Nhất Cát sắp làm một ca phẫu thuật lớn. Cậu vẫn mong Kỳ Kỳ sẽ đến, nhưng Kỳ Kỳ không nói gì khiến Nhất Hòa thất vọng bỏ đi. Đến ngày phẫu thuật bác sĩ nói đây là một ca phẫu thuật khó, nguy cơ thành công không hề cao. Mọi người đều ở bên Nhất Cát để an ủi cô. Nhất Cát dành chút thời gian ngắn ngủi trước cuộc phẫu thuật gửi những lời yêu thương nhất đến với mọi người. Đến khi Nhất Cát được đẩy vào phòng phẫu thuật Kỳ Kỳ vẫn không thấy đâu. Nhất Hòa chỉ đành nói vài câu để Nhất Cát an lòng. Mọi người vô cùng lo lắng còn Nhất Hòa thì vừa lo vừa giận. Cuối cùng Nhất Hòa cũng thấy Kỳ Kỳ nhưng vừa định xuống đón thì lại chẳng thấy cô ở đâu. Hóa ra Kỳ Kỳ tới đây vì có hẹn với Tuấn Ngạn để nói về chuyện của giáo sư Chu. Anh ta vẫn muốn Kỳ Kỳ giúp giáo sư Chu thoát tội. Nhất Hòa thấy cảnh này liền vô cùng tức giận vì cho rằng Kỳ Kỳ không để Nhất Cát vào mắt. Cậu lại càng thất vọng về Kỳ Kỳ hơn. Bố mẹ Hùng cũng đến mắng cô vài câu. Thực sự cô đã không hề thấu đáo. Bố mẹ tức giận lắm nhưng khoảng thời gian này Kỳ Kỳ cũng thực sự rất khó khăn. Nói xong cô liền nổi giận rồi bỏ đi. Lúc này bố mẹ Hùng nhận được tin Nhất Cát có chuyện. Kỳ Kỳ biết chuyện liền chạy tới. Chuyện cô không gặp Nhất Cát khiến cô vô cùng hối hận và tự trách. Cô lo lắng hỏi tin tức khắp nơi nhưng mọi người đều gạt cô sang một bên. Đó cũng là lý do mà Kỳ Kỳ bị mọi người xa cách ở đầu phim. Sau khi trải qua cuộc phẫu thuật lớn, Nhất Cát trở thành một streamer nổi tiếng còn Kỳ Kỳ thì vào làm ở một công ty quảng cáo. Lúc này Kỳ Kỳ cũng đã về đến nhà. Cô chậm rãi tiến vào cổng vừa lúc cô gặp Nhất Cát đi ra, nhưng Nhất Cát trùm kín mặt khiến cô không nhận ra. Nhất Cát nhân cơ hội dọa Kỳ Kỳ rằng chị Nhất Cát đã đi chầu Diêm Vương, nhưng Kỳ Kỳ đâu dễ lừa như vậy. Kỳ Kỳ định xin lỗi Nhất Cát nhưng chị không muốn nghe, lập tức quay vào nhà. Kỳ Kỳ liền về nhà tìm bố mẹ nhưng lúc này bố mẹ Hùng đang tiếp khách. Cô cắm cúi xin lỗi mà không hề để ý đến tình huống. Hóa ra đây là người nhà của Văn Tử đến để cảm ơn Kỳ Kỳ vì cô đã không ngại vất vả mà chăm sóc Văn Tử. Bố mẹ đã biết hết chuyện nên cũng không còn trách cô nữa. Hôm đó hai nhà lại tổ chức tụ tập ăn uống với nhau. Mẹ Lê vẫn không hề trách Kỳ Kỳ mà còn ân cần quan tâm cô. Nhất Cát không muốn nghe Kỳ Kỳ xin lỗi nên quay người bỏ đi. Thấy vậy Kỳ Kỳ liền đuổi theo chị để nói lời xin lỗi. Dẫu vậy thì Nhất Cát vẫn không muốn tha thứ cho Kỳ Kỳ dễ dàng như vậy. Hôm sau Kỳ Kỳ cùng Nhất Cát đi thăm mộ Văn Tử. Hóa ra vào năm thứ tư đại học Văn Tử bị bệnh nặng. Kỳ Kỳ đã dốc hết lòng chăm sóc Văn Tử nhưng cuối cùng cô bé vẫn không qua khỏi. Sự ra đi của Văn Tử khiến cho cuộc sống của Kỳ Kỳ rơi vào trầm lặng. Lúc đó Kỳ Kỳ còn mới chia tay bạn trai, đả kích từ cả sự nghiệp và tình cảm khiến cô ngã gục. Chính vì vậy khi Nhất Cát bị bệnh Kỳ Kỳ không dám đối mặt với Nhất Cát, bởi vì cô sợ Nhất Cát cũng sẽ bỏ cô mà đi. Nhất Cát cuối cùng cũng hiểu lý do vì sao Kỳ Kỳ không đến chăm sóc cô. Cô còn an ủi Kỳ Kỳ và cũng không còn giận Kỳ Kỳ nữa. Nhất Cát lại như xưa ân cần quan tâm Kỳ Kỳ như một người chị. Kỳ Kỳ còn làm đồ ăn mời Nhất Cát, hai người cùng ôn lại chuyện hồi bé. Sau đó Nhất Cát hỏi Kỳ Kỳ về kế hoạch tương lai, hai người cũng nói chuyện về Nhất Hòa. Kỳ Kỳ thổ lộ Nhất Hòa đã tỏ tình cô vào năm 2 nhưng vì khi đó cô đang cảm mến đàn anh khóa trên nên đã từ chối. Nhưng cũng từ đó mà quan hệ của cô và Nhất Hòa cũng xa cách dần. Nhất Cát cổ vũ Kỳ Kỳ bắt đầu lại từ đầu. Nhất Cát liền đem chuyện này kể cho Nhất Hòa, rằng Kỳ Kỳ có nỗi khổ tâm riêng nên mới không đến thăm cô lúc cô đau ốm. Bây giờ cô cũng đã tha thứ cho Kỳ Kỳ. Nhất Cát nói với Nhất Hòa rằng cô vẫn luôn nhớ cậu. Hôm sau Nhất Cát bèn gọi Kỳ Kỳ qua nhà để xem thử tình cảm của cô với Nhất Hòa rốt cuộc là như thế nào. Kỳ Kỳ lại tưởng Nhất Hòa chuẩn bị kết hôn với bạn gái mới. Đã vậy lại còn thấy bố mẹ Lê chuẩn bị kẹo mừng làm cô càng thấy lo lắng, đến nỗi còn ám ảnh cả trong giấc mơ. Cô quyết định sẽ đi tìm Nhất Hòa nhưng tài chính không đủ nên đành sang mượn Nhất Cát. Cơ mà Nhất Cát cũng phải vặn vẹo đủ điều rồi mới cho cô mượn. Chị còn giao kèo cô phải đem được em trai mình về. Kỳ Kỳ lên máy bay đi gặp Nhất Hòa, không ngờ lại gặp bố mẹ Lê ở đây. Xuống máy bay cô đi theo bố mẹ Lê đến một bữa tiệc sang trọng, nhưng vì cô không có vé nên không được vào. Cô liều mạng chạy vào ai ngờ bị bảo an bế ra đến tận cửa. Cô bèn gọi điện cầu cứu chị Nhất Cát. Lúc này liền gặp Nhất Hòa. Cô ngại ngùng không dám nói là mình đến đây tìm cậu, chỉ nói mình đi du lịch ngang qua. Nhất Hòa có vẻ hơi thất vọng. Kỳ Kỳ trách cậu kết hôn còn không mời cô, nhưng hóa ra đây chỉ là tiệc của công ty Nhất Hòa mà thôi. Còn người ta lỡ mở nhầm nhạc đám cưới. Nhất Hòa không lòng vòng. Cậu nói cho Kỳ Kỳ biết cậu đã được Nhất Cát nói cho hết mọi chuyện. Nhất Hòa hỏi có phải Kỳ Kỳ muốn theo đuổi mình hay không. Kỳ Kỳ vô cùng ngại ngùng dò hỏi lại ý tứ Nhất Hòa nhưng cậu liền rời đi vì còn có chuyện. Còn cô vẫn không được vào. Tự nhiên giờ phút này cô lại thấy làm theo kế hoạch của Nhất Cát có vẻ thấy sai sai. Lúc này nghe được cuộc nói chuyện của bố mẹ Lê cô mới biết hóa ra đều là Nhất Cát đã sắp xếp rồi. Kỳ Kỳ liền gọi điện cho Nhất Cát. Cô biết hết rồi, có phải chị Lê sợ cô và Nhất Hòa bỏ lỡ nhau hay không? Chị Lê không nói gì thêm, chị bảo cô hãy tự xử lý. Kỳ Kỳ thấy một người xách hoa quả đi qua thì nảy ra một ý tưởng. Lúc sau Nhất Hòa liền nhận được gói quà Kỳ Kỳ gửi cho mình. Trong đó có tờ giấy Kỳ Kỳ hẹn gặp cậu. Sáng ra cậu còn nhận được một tờ giấy khác nữa với nội dung hãy về nhà với tớ đi. Nhất Hòa còn tưởng đây là do Kỳ Kỳ gửi, nhưng ai ngờ đồng nghiệp cậu trong khách sạn đều nhận được một tờ như vậy. Kỳ Kỳ bên này sốt ruột vì cô đã tặng quà 3 hôm nay mà Nhất Hòa vẫn không có động thái gì.
Với số tiền còn lại mà cô đã vay Nhất Cát thì chẳng đủ để cho cô ăn một bữa cơm tử tế. Lúc này Kỳ Kỳ gặp một người bán hàng gian lận bèn bắt quả tang. Cô còn la lên cho mọi người biết. Nhất Hòa ở gần đó ngại phiền phức liền trả tiền cho người bán hàng. Kỳ Kỳ muốn nhân cơ hội này nói chuyện với cậu nhưng Nhất Hòa liền gạt tay đi. Cô muốn lật đổ bí mật của ông bán hàng nhưng ông ta muốn ra tay với cô. Nhất Hòa bèn kéo cô chạy thẳng. Kỳ Kỳ nhân cơ hội bày tỏ hết ý mình với Nhất Hòa và muốn cậu về nhà cùng mình. Kỳ Kỳ tỏ tình Nhất Hòa nhưng cậu lại cho rằng cô chỉ đang đùa mình thôi. Hai người đã có cuộc sống riêng và đã không còn liên quan đến nhau. Lúc này vợ sắp cưới của Nhất Hòa bỗng từ đâu xuất hiện. Nhất Hòa cuối cùng cũng nói bây giờ cậu đã có những gì thuộc về mình và Kỳ Kỳ cũng nên buông bỏ thôi. Thấy cảnh này cô cũng không nói gì nữa, chỉ bảo Nhất Hòa đã có cuộc sống thật tuyệt vời. Hai người không còn phù hợp với nhau nữa rồi tủi thân đi mất. Kỳ Kỳ lên máy bay về nhà vừa hay bố mẹ Lê cũng đi cùng. Nhất Cát còn đang vui vẻ ở nhà muốn chào đón tiểu Kỳ Kỳ, nhưng Kỳ Kỳ đã xuống xe giữa đường rồi. Nhất Cát liền gọi điện hỏi Nhất Hòa. Có lẽ lần này Nhất Hòa đã không còn cố chấp với Kỳ Kỳ. Cậu đã có bạn gái và không muốn tổn thương thêm ai nữa. Nhất Cát tìm thấy Kỳ Kỳ đang buồn bã uống rượu một mình. Kỳ Kỳ cố gắng che giấu tuy nhiên không qua mắt được Nhất Cát. Nhất Cát vẫn muốn cổ vũ Kỳ Kỳ đến bên Nhất Hòa nhưng Kỳ Kỳ có lẽ đã từ bỏ. Một hôm Nhất Cát nhờ Kỳ Kỳ sang thu gom quần áo của Nhất Hòa để đi tặng cho người trong vùng. Kỳ Kỳ tìm được tấm ảnh của mình trong cuốn sổ cũ của cậu. Cô cũng đã đọc hết những tâm tư mà cậu đã viết về cô. Cô không biết Nhất Hòa còn lưu giữ những điều nhỏ nhoi về mình. 2 năm sau Kỳ Kỳ trở thành một hướng dẫn viên du lịch ngay tại quê nhà. Cô đang dẫn đoàn đi giới thiệu thị trấn, nhưng thay vì đưa khách đi tham quan danh lam thắng cảnh thì cô cứ đưa khách đi qua những địa điểm tuổi thơ của mình. Ngoài việc làm hàng ngày cô còn có một sở thích đó là đi xem nhà. Tối đó lớp cũ hẹn gặp mặt ăn uống. Đầu Đinh đến muộn đã vậy lại còn nói vài câu khiêu khích Tứ Hỷ. Tên này vừa có mặt liền khiến cả bàn không chịu nổi. Hắn còn buông lời hạ nhục người khác. Tứ Hỷ liền lên tiếng giải vây cho bạn mình. Đầu Đinh muốn gây sự nhưng mọi người đều đứng lên để bảo vệ cho hai cô gái. Tên kia bị đuổi đi thì không khí vui hẳn lên. Cuối buổi Kỳ Kỳ không quên cảm ơn cô bạn thân đã cứu mình khỏi tên Đầu Đinh đáng ghét. Nhất Cát đang ở nhà mình nghỉ ngơi thì Kỳ Kỳ liền đến muốn mượn cô mảnh đất để bắt đầu kinh doanh bán gà rán. Nhưng Nhất Cát không hề có hứng thú liền đứng dậy đóng cửa tiễn khách ra về. Khi Kỳ Kỳ đi Nhất Cát cứ cảm thấy mùi gà rán quanh quẩn đâu đây. Hóa ra Kỳ Kỳ không mượn được đất liền bán gà rán ngay trước cổng nhà của Nhất Cát. Kỳ Kỳ có vẻ muốn bám lấy Nhất Cát đến khi nào cô cho mình mượn đất thì thôi. Nhưng Nhất Cát đuổi thẳng cổ. Vừa đẩy xe gà đi chưa được bao lâu thì Kỳ Kỳ gặp Ngưu Bôn. Cô còn được anh bạn mời ăn một bát mì. Sau khi biết dự định của Kỳ Kỳ thì anh vô cùng ủng hộ cô. Anh Ngưu còn cho cô mượn căn nhà đã lâu không dùng của mình để mở tiệm gà rán và không cần trả tiền thuê. Bên này Nhất Hòa cùng bạn gái ăn tối, hai người còn bàn về chuyện gia đình nhỏ sau này. Lúc này có người gọi đến, Nhất Hòa và bạn gái cũng có ý định chuyển nhà. Anh muốn về quê một chút nhưng bạn gái cho rằng môi trường nước ngoài phù hợp với cô nên cô sẽ không về nước. Lần này trở về chỉ để thông báo sẽ di dân ra nước ngoài thôi. Sau đó bạn gái cùng Nhất Hòa trở về quê gặp mặt gia đình. Cả nhà đã lâu không hội ngộ. Tuy rằng bạn gái Nhất Hòa rất khéo léo nhưng Nhất Cát không thấy vừa mắt lắm. Cô luôn miệng nhắc tới Hùng Kỳ Kỳ khiến bạn gái Nhất Hòa không vui. Cô liền nói cho cả nhà biết chuyện sắp tới hai người sẽ di dân. Lần này về thăm mọi người có lẽ lâu lắm mới lại về. Tin này khiến mọi người rất bất ngờ. Nhất Cát không bỏ qua cơ hội cà khịa em trai một trận. Cô không ủng hộ ý kiến này. Còn bố mẹ Lê thì vẫn luôn không muốn để Nhất Hòa và bạn gái bất hòa nên vẫn hòa hoãn. Sau đó bạn gái Nhất Hòa rời đi. Mẹ Lê biết rằng tình hình vừa nãy khiến Nhất Hoàng khó xử. Bà chỉ đành an ủi vài câu. Nhất Hòa đến căn nhà kia của anh Ngưu thì gặp Kỳ Kỳ đang tu sửa để mở tiệm gà. Hai người lâu ngày không gặp nên vui vẻ hỏi thăm nhau. Kỳ Kỳ còn tặng Nhất Hòa một hộp gà rán. Nhất Hòa được mời ăn còn chê dở. Cậu rất vui mừng khi thấy Kỳ Kỳ hạnh phúc được làm những gì cô muốn. Cuối cùng cô ngốc cũng đã trưởng thành. Nhất Hòa cùng Kỳ Kỳ đi chơi, hai người lại như hồi nhỏ. Nhất Hòa còn giúp Kỳ Kỳ chuẩn bị mọi thứ để mở tiệm gà rán. Vui chưa được bao lâu thì bạn gái Nhất Hòa đã đặt vé máy bay và hai người sẽ sớm phải đi. Mẹ Lê còn chu đáo chuẩn bị rất nhiều quà cho hai người nhưng bạn gái Nhất Hòa từ chối. Kỳ Kỳ đứng bên đều đã nghe thấy cả. Bạn gái quyết định quá nhanh khiến Nhất Hòa thất thần. Còn Nhất Cát vẫn không quên phản đối ý kiến này. Nhất Hòa cũng quyết định rời đi cùng bạn gái. Ngày Nhất Hòa và bạn gái xuất phát, Nhất Cát dù bực mình nhưng vẫn dặn dò em trai hãy gọi điện về nhà nhiều hơn. Đồng thời nhắc nhở Nhất Hòa hãy tạm biệt Kỳ Kỳ trước khi đi. Nhưng Nhất Hòa cứ thế rời đi khiến Nhất Cát buồn bực. Kỳ Kỳ vừa cầm một hộp gà rán về muốn tặng Nhất Hòa. Ai ngờ vừa về cậu đã đi mất. Cô liền lên xe đuổi theo. Xe của Nhất Hòa và bạn gái dừng ở cây xăng. Nhất Hòa vẫn luôn ngóng trông một điều gì đó. Lúc này Kỳ Kỳ cũng đã đuổi kịp. May mắn cô vẫn tặng cậu món quà của mình, đó là hộp gà rán của quán. Sau khi Nhất Hòa cùng bạn gái rời đi, Kỳ Kỳ quyết định đi cắt tóc. Nhất Hòa ngồi trên máy bay cầm theo món quà của Kỳ Kỳ. Bạn gái nhìn thấy liền không vui muốn anh vứt món quà đi. Đến sân bay Nhất Hòa vẫn luôn lưu luyến không muốn rời đi. Bạn gái thấy anh cứ ôm khư khư hộp quà Kỳ Kỳ tặng thì liền muốn vứt nó. Cuối cùng Nhất Hòa cũng quyết định chia tay bởi có lẽ hai người không hợp nhau. Nhất Hòa vừa ngồi ăn món quà của Kỳ Kỳ tặng vừa nhớ lại những kỷ niệm ngày xưa. Kỳ Kỳ còn đang thơ thẩn đi trên đường quay lại chợt thấy Nhất Hòa đã quay về. Cô rất ngạc nhiên nhưng Nhất Hòa đã quyết định ở lại, bởi vì cậu suýt nữa đánh mất một điều quan trọng trong cuộc đời. Nhất Hòa cũng đã nói tình cảm của mình dành cho Kỳ Kỳ. Cậu ngỏ ý muốn cùng Kỳ Kỳ đi tiếp quãng đường về sau.
Bên này Nhất Cát đang ngồi trong nhà vui vẻ phe phẩy quạt thì gặp em trai mình cùng Kỳ Kỳ vui vẻ đi về. Có lẽ người vui nhất chính là chị Nhất Cát. Tối đó hai nhà họp mặt, Nhất Hòa chính thức thông báo hai người sẽ yêu đương với bố mẹ hai bên. Mẹ Lê vẫn tiếc nuối vì sao hai đứa có lòng mà lại để lỡ mất nhau nhiều năm như vậy. Nhất Cát liền lấy ra bức ảnh cô đã chụp được nhiều năm về trước để trêu đôi bạn trẻ. Hai nhà còn giục hai người mau lên vì bố mẹ đã muốn bế cháu lắm rồi. Những ngày sau đó Nhất Hòa giúp Kỳ Kỳ mở quán gà rán. Kỳ Kỳ vô cùng tận tâm với quán ăn một hộp một cái của gấu nhỏ. Cô không chỉ kinh doanh gà rán mà còn tận dụng chuyên môn trước đây của mình để tư vấn tâm lý cho khách hàng. Hôm đó Nhất Cát mời bạn bè đi ăn uống, cũng là để nhờ mọi người giúp anh cầu hôn Kỳ Kỳ. Bạn bè bèn hiến kế thả nhẫn cưới vào trong bát súp. Lúc này Kỳ Kỳ cũng vội vàng đi đến, thấy mọi người phần mình bát súp ngon thì liền một hơi húp hết sạch. Cô đã nuốt luôn cái nhẫn Nhất Hòa đã thả vào đó mà không biết gì cả. Kỳ Kỳ còn tưởng nhầm đó là con ngao cơ chứ. Nhất Hòa lo lắng đưa Kỳ Kỳ đến bệnh viện. Qua màn chụp X-quang Kỳ Kỳ mới biết thứ cô vừa nuốt phải là một chiếc nhẫn. Sau một hồi vất vả rửa rồi cuối cùng chiếc nhẫn cũng ra khỏi bụng, nhưng chiếc bồn cầu là bồn cầu tự động, vậy là chiếc nhẫn đã mất tiêu. Kỳ Kỳ sợ chiếc nhẫn mắc tiền nên hỏi dò Nhất Hòa. Cô sợ anh sẽ trách mình, nhưng dù sao anh cũng không muốn nhìn thấy chiếc nhẫn ấy nữa. Không lâu sau Kỳ Kỳ và Nhất Hòa tổ chức lễ đính hôn, mọi người đều đến dự đông đủ và vô cùng vui vẻ. Bỗng nhiên có một vị khách đặc biệt, đó chính là Hùng Dịch. Lâu rồi không gặp lại ai ai cũng vui mừng. Mọi người càng mừng hơn khi thấy Hùng Dịch đến đây để chúc mừng đôi bạn trẻ. Anh chàng năm nào vẫn quen thói hơn thua với Nhất Hòa nay đã lớn khôn, nhưng nhanh chóng Hùng Dịch đổi mục tiêu sang Nhất Cát. Hóa ra lần này cậu về là để tỏ tình với Nhất Cát. Đôi bạn trẻ để lại bữa tiệc ồn ào cùng nhau đi dạo trong vườn hoa. Kỳ Kỳ vô cùng biết ơn việc Nhất Hòa đã luôn ở bên cô. Bây giờ cô muốn về chung một nhà với anh. Nhất Hòa còn trêu cô bé ngốc của anh đã biết tư duy rồi và cũng thổ lộ tình cảm của mình với cô. Dù em có già đi thì trong mắt anh em vẫn luôn là người đẹp nhất. Em là sự rung động đầu đời của anh, cũng là lý tưởng cuối cùng của anh. Sau bao nhiêu cố gắng Kỳ Kỳ và Nhất Hòa cuối cùng cũng hạnh phúc bên nhau. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.